Chiến trường biên giới Hoa Quốc. Thiên sứ thần của Ưng Liên bang. Thiên sứ thần, Hỏa Phượng, chiến thần Hoa Quốc. Ưng Liên bang thực sự đã giành được thần vị thiên sứ. Giờ đây ta đã thăng cấp thành thần. Trên trời dưới đất chỉ có ta là độc tôn. Tất cả xông lên cho ta, lấy mạng sạch tất cả bọn chúng. Tần phóng Vạn Cương Kiếm Đế, là Trảm Long kiếm của Vạn Cương Kiếm Đế. Vạn Cương Kiếm Đế đến rồi. Ngươi sợ gì? Ta đã đạt được thần vị thiên sứ. Tần phóng, ngươi hãy nộp mạng đi. Một vị thần ngoại quốc cũng dám kêu gào trước mặt ta sao? Chỉ là lũ kiến hôi. Phá! Tần phóng, ngươi không thể lấy mạng ta. Ta là thần của Ưng Liên bang đấy. Thần Thiên Lai Tam Vạn 8.000 kiếm, chém sạch thần và tiên trên thế gian. Dám xâm phạm Hoa Quốc ta, chỉ có một con đường mất mạng. Kiếm đế uy vũ. Bọn tiểu nhân Ưng Liên bang này trói lại phơi nắng 1 tháng cho ta. Giờ đây Ưng Liên bang đã không còn thần. Các người hãy theo ta tấn công một trận, bình định biên giới, lấy mạng. Chỉ cần đánh xong trận này là có thể về nhà đoàn tụ với Ảnh Nhi và Ngữ Nhi rồi. Tần phóng, cứu mạng. Ảnh Nhi, Ngữ Nhi, vợ con cậu đã ở chỗ tôi mấy ngày rồi. Nếu còn không chịu nộp tiền thuê nhà thì đừng trách mấy anh em chúng tôi không khách sáo đấy. Vương gia kinh đô. Kiếm đế đại nhân, Bách Vạn Thiên Tài Thiết Kỵ đã chuẩn bị xong xuôi. Chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng, chúng tôi lập tức tàn sát hết quân đội Ưng Liên bang ở biên giới. Truyền lệnh của ta, Bách Vạn Thiên Tài Thiết Kỵ cùng ta tiến về phía Bắc Kim Quốc. Kiếm đế đại nhân, ngài xin hãy suy nghĩ kỹ. Ưng Liên bang ở biên giới quấy rối phía Bắc Hoa Quốc ta nhiều năm. Nếu không phải ngài xuất hiện, e rằng chiến thắng còn xa vời. Hiện tại là thời cơ tốt nhất để bình định chiến sự biên giới. Ngài không thể đi được. Ta dùng sinh mạng ở biên giới để bảo vệ chúng sinh Hoa Quốc, nhưng người nhà phía sau ta thì ai bảo vệ đây? Khi vạn nhà lên đèn, lại có ai từng thương xót cho tần phóng ta? Không cần nói nhiều, kẻ nào cản ta, lấy mạng không tha. Xin hỏi kiếm đế đại nhân, rốt cuộc là vì chuyện gì? Tự mình xem đi. Chuyện này, chuẩn bị trực thăng đi về phía Bắc Kim Quốc. Chỉ bằng mày mà cũng dám đến địa bàn của tao gây rối sao? Vợ con tôi đâu? Mau thả họ ra. Xin lỗi nhé, chỗ bọn tao đây bắt cóc quá nhiều người. Tao không biết mày đang nói ai với ai nữa. Mày có thể ra sau núi mà tìm, nói không chừng còn có thể nhìn thấy mộ của họ đấy. Còn dám nói bậy với tôi đã điều tra rồi. Đoạn phim chính là được gửi ra từ chỗ các người. Anh dám nói vợ con tôi không ở đây sao? Mày nói người phụ nữ đó sao? Chính là ở đây. Nhưng mà bây giờ thì chắc là bị Vương Thiếu giày vò đến mức không xuống giường được rồi. Các người chán sống. Mày chẳng qua chỉ là một tên nhãi danh mà thôi, còn dám ở đây lớn tiếng hoanh hoang. Mày muốn mất mạng, tao sẽ thành toàn cho mày. Ra tay. Đừng đánh mất mạng hắn, để lại cho hắn một hơi thở thôi, để hắn nhìn cho rõ Vương Thiếu đã giày vò người phụ nữ của hắn như thế nào. Xử lý hắn. Đại ca có gì từ từ nói, cho anh thêm một cơ hội nữa. Vợ con tôi ở đâu? Đại ca, tôi thật sự không thể nói được mà. Nếu tôi nói ra, Vương Thiếu sẽ không tha cho tôi đâu. Nếu đã như vậy, bây giờ tôi sẽ cho anh mất mạng. Đừng mà, tôi sẽ dẫn anh đi. Ngữ Nhi, anh cuối cùng cũng đến rồi. Em yên tâm, có anh ở đây sẽ không để mẹ con em phải chịu tổn thương nữa. Tần phóng,
Tên phế vật nhà mày lại thật sự tìm được đến đây. Vương Thế Nam, hóa ra tất cả chuyện này đều là do anh giở trò. Mày biết rồi thì sao? Mày nghĩ mày là ai chứ? Là vị thiếu gia của gia tộc hàng đầu kinh đô sao? Ở đây, chỉ cần tao muốn mày mất mạng, chỉ là chuyện một câu nói thôi. Vậy sao? Mày muốn làm gì? Lấy mạng anh? Mày dám sao? Sau lưng tao chính là Vương gia, một trong tứ đại gia tộc kinh đô, ở đây còn có quan hệ với quân phiệt. Mày dám động đến một sợi lông tơ của tao, tao sẽ khiến mày không thể rời khỏi Kim Quốc. Nhục mạ vợ con tôi, cho dù là thần Phật đầy trời này, tôi cũng dám một kiếm chém sạch. Quân phiệt Cát Lợi đã đến. Hắn ta đã dẫn dắt một phương kiêu hùng của vạn quân Kim Quốc. Trên mảnh đất này, hắn chính là trời. Tần Phóng, mày không thoát được đâu. Vợ con mày cũng vậy. Cho dù là trăm vạn quân kéo đến, tôi cũng không hề sợ hãi. Huống chi, hắn chỉ là một quân phiệt nhỏ bé. Hôm nay, ngay trước mặt mọi người ở Kim Quốc, hãy để bọn chúng thấy kết cục của kẻ dám ức hiếp người nhà tôi. Đại tướng quân, mau cứu tôi, vương gia tôi nhất định sẽ hậu tạ. Câm miệng lại cho ta, chỉ là một tên nhãi danh còn con. Cát Lợi, tướng quân phía Bắc Kim Quốc, cậu đã ăn gan hùm mật gấu rồi sao? Mau thả Vương thiếu gia, tôi còn có thể giữ lại cho cậu toàn thây. Vậy sao? Sao ông không hỏi xem tôi có để cho các người được toàn thây hay không? Được lắm, vậy thì cậu cứ thử xem xương của cậu cứng hơn hay là thứ trong tay bọn ta cứng hơn. Còn về vợ con cậu, cậu cứ yên tâm, sau khi cậu mất mạng, tôi sẽ thay cậu chăm sóc và yêu thương họ thật tốt. Nhưng mà rốt cuộc là nên nuôi dưỡng họ như thú cưng trong nhà, hay là dùng roi đánh cho đến khi mất mạng đây? Điều này thật sự khiến người ta khó mà lựa chọn đấy. Tần Phóng, anh bình tĩnh một chút. An nguy của em không quan trọng, nhưng Tiểu Ngữ tuyệt đối không thể rơi vào tay đám người xấu này nữa. Được thôi, nếu ông đã muốn người này như vậy, vậy tôi sẽ tặng cho ông. Coi như cậu biết. Đây chính là kết cục của kẻ động đến người nhà tôi. Đồ ngu. Nếu cậu dùng Vương thiếu để uy hiếp, tôi thật sự không làm gì được cậu. Nhưng cậu lại dám lấy mạng hắn. Xem ra hôm nay cậu không muốn sống sót bước ra khỏi cánh cổng khu công nghiệp Âu Đức rồi. Nếu tôi muốn rời khỏi Kim Quốc thì cần gì phải dùng đến hắn. Đã bao nhiêu năm rồi, không ai dám nói chuyện với tôi như vậy. Nếu cậu đã muốn mất mạng như vậy, vậy tôi sẽ thành toàn cho cậu. Đến cả thiên sứ thần của Ưng Liên bang cũng không lấy mạng được tôi. Ông có thể làm gì được tôi? Cậu nghĩ cậu là ai? Là gia chủ của tứ đại gia tộc quyền thế ngút trời, hay là vạn cương kiếm đế tối cao vô thượng của Hoa Quốc? Trong mắt tôi, cậu chẳng qua chỉ là một con heo con ngu dốt vô dụng. Tứ đại gia tộc thì lại là cái thá gì? Sao ông lại biết chắc tôi không phải là vạn cương kiếm đế, người có thể một kiếm đẩy lùi trăm vạn quân, khiến các quốc gia trên thế giới không dám làm càn? Thật là nực cười. Võ lực của kiếm đế đứng đầu thiên hạ, thiên tài thiết kỵ do ngài ấy nắm giữ, càng có thể san bằng Kim Quốc của ta. Nếu ngài ấy thật sự đến nơi này, tôi làm sao có thể không biết? Cậu dám mạo danh ngài ấy, thật là ngu xuẩn hết thuốc chữa. Tần Phóng, chúng ta có lẽ thật sự không thể rời khỏi Kim Quốc này rồi. Em yên tâm, hôm nay chúng ta không chỉ phải rời đi, anh còn muốn bọn họ quỳ xuống tiễn chúng ta rời đi. Khẩu khí lớn thật. Hôm nay cho dù kiếm đế đích thân đến, tôi cũng nhất định phải lấy mạng cậu. Vậy sao? Vậy ông nhìn xem, đây là cái gì? Đây, kiếm đế lệnh. Kiếm đế lệnh này là lệnh bài có thể điều động được thiên tài thiết kỵ. Tương truyền kiếm đế từng cầm lệnh bài này dẫn dắt thiết kỵ săn bằng địch quốc. Không thể nào. Thần vật như thế này làm sao có thể rơi vào tay một tên binh lính nhỏ bé như cậu? Cái này nhất định là giả. Vậy ông hãy mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Vạn trượng kiếm khí nổi lên từ mặt đất, chém lấy mạng trăm vạn kẻ địch. Kiếm khí khủng bố đến mức này, thật sự là kiếm đế lạnh. Tần Phóng chẳng qua chỉ là một binh sĩ trong đội thiên tài thiết kỵ,
Sao lại có lệnh bài tùy thân của kiếm đế? Chẳng lẽ thấy kiếm đế lạnh như thấy kiếm đế? Cát Lợi, còn không mau quỳ xuống. Tôi thật sự không biết ngài và kiếm đế lại có mối quan hệ như thế này. Tôi đáng mất mạng. Tôi xin nhận phạt. Còn biết ngay bố là lợi hại nhất mà. Sao hả? Chẳng phải ông đã nói cho dù là kiếm đế đích thân đến cũng không bảo vệ được tôi sao? Có cần tôi điều động lệnh bài này để thiên tài thiết kỵ kéo đến, để các người biết được thế nào là quân đội thiên triều và cơn thịnh nộ của lôi đình không? Không dám. Tôi chẳng qua chỉ là một con kiến hôi, còn không bằng rác rưởi. Sao dám làm phiền thiên quân của kiếm đế? Tất cả còn đứng ngây ra đó làm gì? Còn không mau nhường đường để Tần đại nhân rời đi. Vậy thì tôi tạm thời tha cho ông một mạng. Nhưng nơi này gây họa cho bách tính, tàn hại vô số người. Tôi thấy không có lý do để giữ lại nữa. Tiểu nhân biết phải làm gì rồi. Các ngươi đều không hiểu lời Tần đại nhân nói sao? Còn không mau phá hủy nơi này đi. Chẳng phải tôi đã bảo ông lấy mạng hắn sao? Sao tôi lại nghe nói hắn đã về nước rồi? Ông còn dám nói? Ông có biết thằng nhóc đó có thân thế gì không? Ông muốn hại mất mạng tôi sao? Thân thế? Thân thế gì? Chẳng qua chỉ là một thiếu gia của một thế gia xa sút, một binh sĩ của thiên tài thiết kỵ mà thôi. Ông lại đi sợ hắn. Đúng là đồ nhát gan. Ông muốn nói gì thì nói. Tôi không chơi với ông nữa. Ông dám? Tần Phóng, lần này coi như mày may mắn, không thể giữ mày ở lại Kim Quốc. Tuy nhiên cũng đủ thời gian để tao đi làm chuyện đó rồi. Cha, mẹ, là con bất hiếu đã không bảo vệ tốt cho hai người. Cha mẹ hãy yên lòng. Hung thủ đã sát hại Tần gia chúng ta, con sẽ không bỏ qua một kẻ nào. Đại nhân cũng đừng quá đau lòng. Chắc hẳn lạnh Tôn Lạnh Đường cũng không muốn nhìn thấy ngài như thế này. Niệm Ảnh đâu? Cô ấy thế nào rồi? Đại nhân đừng lo lắng. Họ chỉ bị kinh sợ một chút thôi. Tôi đã dặn người đi sắc thuốc rồi. Sau khi uống thuốc họ đã ngủ rồi. Kiếm đế đại nhân, chuyện tôi bảo cô điều tra đến đâu rồi? Bẩm kiếm đế, Tần gia thời gian trước bị vây sát hại diệt môn, có liên quan đến 3 đại thế gia khác ở kinh đô. Đoán không sai, quả nhiên là bọn chúng. Kiếm đế đại nhân, còn một chuyện nữa. Thuộc hạ không biết lấp là lấp lửng làm gì, nói mau. Hàn gia của phu nhân dường như cũng tham gia vào chuyện này. Hàn gia, bọn họ cũng tham gia sao? Tuy nhiên Hàn phu nhân có lẽ vẫn chưa biết chuyện này. Đại nhân, ngài định đi đâu? Đã biết hung thủ là ai rồi? Đương nhiên là phải đi báo thù. Đại nhân, đừng hành động thiếu suy nghĩ. Vương gia này hiện là thế gia đứng đầu kinh đô, có ảnh hưởng sâu rộng. Đương nhiên ngài có thể dễ dàng tiêu diệt bất kỳ gia tộc nào, nhưng khó tránh khỏi việc để lại sơ hở cho người khác nắm thóp. Hơn nữa dễ dàng đánh rắn động cỏ. 3 ngày sau vương gia này sẽ tổ chức một cái gọi là đại hội tuyển chọn thế gia. 3 gia tộc còn lại đều sẽ tham gia. Chi bằng vào lúc đó hãy quyết định có nên ra tay hay không. Phải đó, kiếm đế đại nhân. Được, vậy tôi sẽ nhẫn nhịn thêm 3 ngày nữa. Các người về trước đi, để tôi ở một mình một lát. Tôi muốn ở bên cạnh cha mẹ một chút. Tần Phóng, đừng quá đau lòng, có em ở bên cạnh anh. Biệt thự Tần gia. Hàn Tuyết, bà nội của Hàn Niệm Ảnh. Bà nội, sao bà lại đến đây? Đồ bất hiếu, con còn dám dây dưa với tên phế vật này sao? Hôm nay ta đến đây là để bảo con rời khỏi cái tên này. Bà nói vậy là có ý gì? Có ý gì mày nghe còn không hiểu sao? Hàn Phi, độc đinh của Hàn gia. Trước đây khi kết hôn với Niệm Ảnh, tao đã biết rồi. Mày chỉ là một kẻ vô dụng không hơn không kém. Đầu tiên là làm cho Tần gia sụp đổ, sau đó lại đẩy Niệm Ảnh đến Kim Quốc, muốn dùng điều đó để uy hiếp Hàn gia tao, giúp Tần gia mày phải không? Vương thiếu gia đối với con đã ngưỡng mộ từ lâu. Nhân cơ hội này, hãy lập tức hủy bỏ hôn ước với tên vô dụng này đi. 3 ngày sau, tại đại hội tuyển chọn thế gia, Vương gia sẽ tuyên bố liên hôn với Hàn gia chúng ta. Nếu không phải Tần Phóng liều mạng cứu giúp, con và Ngữ Nhi đã sớm mất mạng dưới tay Kim Quốc và Vương gia rồi. Con sẽ không gả vào Vương gia đâu. Câm miệng. Vương gia có quyền thế ngút trời đến mức nào? Việc có thể gả vào đó, đó là vinh hạnh của Hàn gia chúng ta. Vẫn chưa đến lượt con từ chối. Ta thấy con bị kẻ vô dụng này làm cho mê muội rồi. Người phụ nữ của tôi há là người bà có thể đánh được. Cậu, bà nội, đừng tức giận với loại vô dụng này.
làm tổn hại sức khỏe thì không đáng đâu. Em gái con chỉ là bị kẻ vô dụng này lừa gạt mà thôi. Chỉ cần để em gái con nhận ra rõ ràng khoảng cách giữa chúng ta và kẻ vô dụng như hắn ta tự nhiên sẽ rời đi thôi. Nhìn xem, đây là cái gì? Thế gia tấn thăng lệnh. Thế gia tấn thăng lệnh do quốc chủ ban hành, có thể khiến thế gia bình thường tiến vào kinh đô, là lệnh bài của tứ đại thế gia. Coi như tiểu tử mày có chút kiến thức. Hiện tại Hàn gia bọn tao đã đạt được hợp tác với Vương gia. Từ nay về sau sẽ một bước lên trời. Đúng rồi, suýt chút nữa quên mất. Tao nhớ lệnh bài này vốn dĩ là của Tần gia phải không? Đáng tiếc, hiện tại Tần gia đã hoàn toàn bị diệt vong, chỉ còn lại một mình. Kẻ vô dụng không thể nâng đỡ nổi là mày thôi. Chỉ là một lệnh bài nhỏ bé mà thôi, tôi chưa từng để vào mắt. Nếu tôi muốn Tần gia trở lại tứ đại thế gia, chẳng qua chỉ là chuyện một lời nói. Chỉ bằng một lời nói của cậu có thể khiến Tần gia đã bị diệt vong một lần nữa tiến vào tứ đại gia tộc. Nực cười. Chắc cậu sẽ không nói rằng gia chủ Vương gia có quan hệ rất tốt với cậu chứ? Vương gia tính là cái thá gì? Cho dù là gia chủ Vương gia, trước mặt tôi cũng phải quỳ xuống cúi đầu. Tiểu tử, e rằng mày ở biên cương bị người ta đánh hỏng đầu rồi phải không? Bà nội, đừng nói nhảm với hắn ta nữa, mau chóng đưa Niệm Ảnh đi thôi. Tôi không đi, tôi là người phụ nữ của Tần Phóng, tôi sẽ không gả vào Vương gia. Hỗn láo, đến lúc đó ta biết ăn nói thế nào với Vương trưởng sự đây, con muốn chọc tức mất mạng ta sao? Bà ơi, chẳng lẽ bà đã quên Tần Phóng đã mang lại cho Hàn gia chúng ta bao nhiêu sự giúp đỡ rồi sao? Chẳng lẽ bà muốn nhân lúc Tần gia đang lúc xa cơ thất thế nhất mà giở cho dậu đổ bìm leo sao? Giúp đỡ gì cơ? Một kẻ có gia tộc bị diệt môn như hắn cũng xứng giúp đỡ chúng ta sao? Xem ra Hàn gia các người không chỉ mặt dày mà ngay cả đầu óc cũng không được minh mẫn cho lắm. Vậy thì tôi sẽ giúp các người nhớ lại một chút. 7 năm trước, Hàn gia các người thiếu hụt vốn, là Tần gia chúng tôi đã xuất 5 tỷ. 6 năm trước, gia chủ Hàn gia các người bệnh nặng, cũng là Tần gia chúng tôi đã gửi tặng cho các người một đóa Thiên Sơn Tuyết Liên ngàn năm tuổi, trị giá 1 tỷ. Vậy mà bây giờ Hàn gia các người lại chưa trả lại một xu nào. Sao hả? Chẳng lẽ còn muốn tôi tiếp tục nói nữa sao? Những thứ này so với tấn thăng lệnh của Vương gia thì có đáng là gì? Cậu chẳng qua chỉ là một tên tù cải tạo mà cũng dám nói chuyện với ta như vậy sao? Bà nói bậy. Đó là do Vương Thế Nam và Phong Hiền hãm hại tôi. Hãm hại mày? 5 năm trước, 3 đại gia tộc đã công khai chuyện này cho mọi người biết rồi. Kẻ hãm hại tôi, kẻ diệt sát Tần gia tôi sẽ không tha cho bất kỳ ai, kể cả Hàn gia các người, những kẻ đã tham gia vào chuyện này. Được thôi, vậy thì bọn tao sẽ ngồi chờ sự trở lại của Tần đại công tử. Nhưng hôm nay nhất định phải đưa Niệm Ảnh đi. Người đâu? Mời tiểu thư về nhà. Nếu Niệm Ảnh không muốn đi thì không ai được phép ép buộc cô ấy. Với địa vị hiện tại của chúng tôi, việc muốn đưa đại tiểu thư Hàn gia đi còn phải bàn bạc với cậu sao? Chúng tôi đích thân đến tận cửa đòi người, đó là nể mặt cậu rồi. Đừng được voi đòi tiên. Dù thế nào đi nữa, Niệm Ảnh cũng sẽ gả cho Vương Thế Nam vào 3 ngày sau. Cái gì? Vương Thế Nam sao? Vương Thế Nam? Không phải hắn đã sớm bị Tần Phóng. Vương Thế Nam, hắn đã sớm bị tôi. Đủ rồi, đừng nói nữa. Tôi sẽ đi với các người. Tốt, đây mới là cháu gái tốt của ta. Niệm Ảnh, em làm sao vậy? Tại sao em lại làm như vậy? Tại sao? Bởi vì Hàn Niệm Ảnh tôi chính là một người ham hư vinh. Việc tôi gả vào Tần gia các anh chính là để Hàn gia tiến lên một tầng cao mới. Niệm Ảnh, em không phải là người như vậy. Tần Phóng, anh nghĩ anh là ai chứ? Anh nghĩ anh hiểu rõ tôi lắm sao? Tôi nói cho anh biết, từ bây giờ trở đi, chúng ta không còn bất kỳ mối quan hệ nào nữa. Anh hãy dẫn nữ nhi đi, lập tức rời khỏi đây cho tôi. Đi càng xa càng tốt. Tôi không muốn nhìn thấy anh nữa. Xin lỗi, chỉ có như vậy anh mới có thể sống sót. Phế vật, mày đã biết khoảng cách giữa chúng ta chưa? Nếu biết điều, hãy mang theo tiền và nhanh chóng rời đi. The film was translated and narrated by M Media. Kiếm đế đại nhân, Vương gia mời ngài tham dự đại hội sau 3 ngày nữa. Thuộc hạ có cần giúp ngài từ chối không? Tại sao phải từ chối? Hãy đi nói với Vương gia. 3 ngày sau
Ta nhất định sẽ đến đúng hẹn. Vâng. Khoan đã. Ta có một việc muốn cô đi làm. Ta muốn tặng cho vương gia một món quà lớn. Vâng, thuộc hạ sẽ đi ngay lập tức. Niệm Ảnh, anh biết em đang nghĩ gì rồi, yên tâm đi. 3 ngày sau, anh sẽ đến đón em về nhà. Tứ đại thế gia, các người nên trả giá rồi. Thế nào rồi, biệt thự vương gia đã tìm thấy chưa? Bẩm trưởng sự, vẫn chưa tìm thấy tung tích của thiếu gia. Cái thằng nhóc này. Vương Châu, trưởng sự vương gia. 3 ngày sau là ngày trọng đại, vương gia chúng ta sẽ thay thế Tần gia, trở thành gia tộc hào môn số 1 kinh đô. Vậy mà nó vẫn còn ở bên ngoài trêu hoa ghẹo nguyệt. Cậu đi, tiếp tục tìm kiếm cho tôi. Vâng. Trưởng sự, tin tốt. Có tin tốt lớn đây. Kiếm đế đại nhân đã đồng ý tham gia yến tiệc, còn nói sẽ chuẩn bị cho chúng ta một món quà lớn. Cái gì? Tốt quá, đã có được sự ưu ái của kiếm đế đại nhân. Vương gia chúng ta nhất định có thể vững vàng ngồi lên ngai vàng gia tộc hào môn số 1 kinh đô. Trưởng sự, còn một chuyện nữa. Thằng nhóc Tần Phóng kia cũng có hành động rồi, dường như muốn gây rối trong buổi tiệc. Chúng ta có cần ra tay ngăn cản không? Không cần. Hiện giờ vương gia chúng ta có sự ưu ái của kiếm đế đại nhân, lại càng có sự giúp đỡ của vị đại nhân kia. Chỉ cần hắn dám đến, tôi nhất định sẽ không để hắn sống sót rời khỏi cổng lớn buổi tiệc. Trước cửa phòng tiệc, đứng lại, đồ không biết điều. Anh không biết hôm nay là đại hội tuyển chọn thế gia do vương gia tổ chức sao? Ai cho phép anh mang vũ khí vào hả? Mau đặt kiếm xuống cho tôi. Dù quốc chủ đích thân đến cũng không thể khiến tôi đặt lưỡi kiếm xuống. Một đội trưởng bảo an nhỏ bé như cậu cũng xứng sao? Chỉ bằng anh mà cũng xứng để so sánh với quốc chủ sao? Thư mời của anh đâu? Nếu tôi muốn vào, có cần thư mời sao? Tên ngông cuồng từ đâu chui ra vậy? Anh thật sự không biết đây là nơi nào sao? Nơi tụ họp của các thế gia ở kinh đô, ngày tuyển chọn và phân lại các thế gia lớn. Không có thư mời, anh cũng muốn vào sao? Tôi thấy anh đúng là chán sống, xông lên cho tôi. Đây chẳng phải là đại thiếu gia của Tần gia sao? Sao thế? Ăn mặc ra vẻ người đàng hoàng, muốn trà trộn vào đây để ăn trực uống trực sao? Hôm nay tôi đến đây là để tìm tứ đại gia tộc các người thanh toán tổng nợ. Chỉ dựa vào cậu thôi sao? Một tên phế vật gia tộc đã bị diệt vong, không nhà để về. Cậu muốn thanh toán kiểu gì đây? Cậu đó, ngay cả tư cách bước vào cánh cửa này cũng không có. Bà nội, đừng nói như vậy mà. Nếu người ta đã muốn vào, vậy chúng ta cứ chiều lòng người ta đi, đúng không? Hãy liếm sạch giày cho tôi. Biết đâu đấy, tôi vui vẻ lên sẽ dắt cậu vào đi dạo một vòng. Chỉ bằng anh thôi sao? Nhớ ngày xưa khi Hàn gia các người còn là một gia tộc nhỏ, vẫn là Tần gia chúng tôi giúp các người ở kinh đô đứng vững gót chân. Sao hả? Bây giờ có chủ nhân mới rồi, quay đầu lại cắn chủ nhân cũ sao? Chán sống. Mày, Tần Phóng, mày dám đánh tao? Tôi không chỉ đánh anh, tôi còn phải dẫm lên đầu anh mà bước vào. Tao, đồ khốn nạn, tao lấy mạng mày. Tao. Đừng vội chán sống thế chứ. Chờ một lát, tôi sẽ cùng các người tính tổng nợ một thể. Phòng tiệc. Sao anh lại đến đây? Em không phải đã bảo anh đi rồi sao? Niệm Ảnh, anh biết em đang lo lắng điều gì. Hôm nay anh đến đây chính là để đưa em về nhà. Anh hồ đồ quá. Nhân lúc bây giờ chưa có ai phát hiện ra anh mau đi đi. Nếu không thì vương gia sẽ không tha cho anh đâu. Anh đi đi, không sao đâu. Đây chẳng phải là đại thiếu gia Tần gia ngày xưa sao? Triệu Thánh, một trong tứ đại kinh đô. Tôi nhớ là cách đây không lâu, Tần gia các người chẳng phải đã bị diệt môn rồi sao? Cậu làm sao vào được đây? Cái tên khốn này không chỉ xông vào mà còn muốn đánh tôi nữa. Các vị, hắn ta chính là kẻ đến đây gây rối. Đó là do anh đáng bị đánh. Anh quả nhiên là một tên vô dụng không làm được trò trống gì. Hôm nay là đại hội tuyển chọn thế gia do vương gia tổ chức. Danh nhân tề tựu, quần hùng tranh bá. Một tên lính quèn như anh tùy tiện xông vào, đây chính là tội mất mạng không thể tha. Phong thiếu, Tần Phóng chỉ là vô ý thôi, xin anh hãy tha cho anh ấy một con đường sống. Niệm Ảnh, em không cần phải làm vậy. Chỉ dựa vào mấy tên vô dụng này vẫn chưa làm gì được anh đâu. Niệm Ảnh lương thiện đã cầu xin cho anh. Chúng tôi vốn dĩ có thể nể tình việc Hàn gia và vương gia sắp sửa liên hôn mà tha cho anh một mạng,
Nhưng còn anh thì sao? Lại còn tự cho mình là đại thiếu gia Tần gia, cao cao tại thượng kia, lời lẽ ngông cuồng. Niệm Ảnh là người phụ nữ của tôi, muốn dùng người phụ nữ của tôi để thúc đẩy liên hôn giữa hai nhà bọn họ. Bọn họ cũng không xem xét mình có xứng đáng hay không. Tần Phóng, anh điên rồi sao? Hôm nay những người có mặt ở đây đều là tông môn hàng đầu ở kinh đô. Chỉ cần anh đắc tội với một người thôi, Hàn gia chúng ta cũng không bảo vệ nổi anh đâu. Niệm Ảnh, con mau lại đây cho ta, tránh xa cái tên vô dụng đó ra một chút. Con muốn Hàn gia chúng ta cũng phải chịu đựng cơn thịnh nộ của vương gia sao? Bản lĩnh chẳng có bao nhiêu mà giọng điệu lại không hề nhỏ. Tần Phóng, cậu vẫn ngông cuồng như trước. Tiểu tử, mày là cái thá gì mà dám sỉ nhục vương gia? Lập tức quỳ xuống xin lỗi. Một kẻ dựa vào việc liếm gót vương gia để leo lên vị trí cao cũng xứng đáng bắt tôi quỳ sao? Thú vị. Hàn gia bọn họ tuy rằng không thể sánh bằng ba đại gia tộc chúng tôi, nhưng cũng đủ để lấy mạng cậu. Bọn họ bảo cậu quỳ xuống đã là cho cậu thể diện lớn lắm rồi. Cậu lại dám không quỳ? Đừng nói là Hàn gia, ngay cả tứ đại gia tộc các người cộng lại cũng còn lâu mới đủ tư cách. Tần Phóng, anh đừng nói nữa được không? Anh cứ cúi đầu nhận lỗi với họ đi. Anh nghĩ đến nữ nhi đi. Anh muốn con bé còn nhỏ như vậy đã phải mất cha sao? Niệm Ảnh, anh đã nói rồi, chỉ dựa vào bọn họ vẫn chưa xứng. Tần Phóng, tôi nể mặt Niệm Ảnh, cho anh một cơ hội. Quỳ xuống, phục tùng tôi có thể xem xét để anh sống sót rời khỏi đây. Tuyệt vời. Để đại thiếu gia Tần gia ngày xưa trở thành một tên tay sai nghe lời. Chuyện này thật sự rất thú vị. Làm tay sai, đó chẳng phải là sở trường của các người sao? Tôi không hề hứng thú. Anh, nếu anh đã muốn mất mạng đến vậy, tôi sẽ thành toàn cho anh. Muốn lấy mạng tôi, tốt nhất là cậu nên nghĩ xem làm thế nào để sống sót qua đêm nay đã. Khẩu khí lớn thật đấy. Tôi lại muốn xem anh làm cách nào để tôi không sống nổi qua đêm nay. Người đâu? Phong thiếu, hôm nay là ngày quan trọng, quyết định xếp hạng của ba đại gia tộc chúng ta. Hà tất phải chấp nhặt với một tên vô dụng như thế này? Nói cũng phải, chỉ là một tên vô dụng mà thôi. Tần Phóng, hôm nay tôi sẽ cho anh thấy ai mới là chủ nhân của kinh đô này. Đây chính là ghế đại diện cho tứ đại gia tộc hàng đầu kinh đô sao? 4 chiếc ghế. Chiếc ghế cao nhất kia là bảo tọa thuộc về Kiếm Đế đại nhân. Hôm nay vị đại nhân ấy sẽ đích thân đến đây để trao vương miện cho tứ đại gia tộc mới. Kiếm Đế đại nhân, đó là nhân vật từng dùng một kiếm đánh lui cả trăm vạn quân đấy. Không ngờ ngài ấy lại đích thân đến. Nếu tôi nhớ không lầm, chiếc ghế đứng đầu kia từng là của Tần gia các người phải không? Đáng tiếc thay, bây giờ Tần gia đã bị diệt vong. Ở đây sớm đã không còn chỗ cho Tần gia nữa rồi. Còn anh chẳng qua chỉ là một tên phế vật, không còn nhà để về. Các người tính là cái thá gì, cũng xứng đứng ngang hàng với Tần gia tôi. Tần Phóng, mày. Vương gia, Triệu gia, Phong gia, Hàn gia. Tuy nhiên có một câu các người nói quả thực không sai. Nơi này quả thật không có chỗ cho Tần gia tôi. Chỗ của Tần gia tôi là ở đây. Thằng nhóc kia, mau xuống đi. Đó là đỉnh cao quyền thế của kinh đô, là vương tọa của Kiếm Đế đại nhân. Mày tính là cái thá gì mà cũng xứng ngồi lên đó? Sao các người lại biết tôi không phải là sự tồn tại ở đỉnh cao quyền thế chứ? Đồ phế vật này, vị trí này ngay cả vương gia cũng không dám nhúng tay vào, cậu còn dám ở đây nói năng hoanh hoang. Vị trí này vốn dĩ là được thiết lập cho tôi. Nếu tôi không có tư cách ngồi ở đây thì ai còn có tư cách ngồi vào vị trí này nữa? Tôi thấy hôm nay hắn ta chính là muốn dùng cái mạng này của hắn để phá hoại toàn bộ đại hội. Người đâu? Mau đuổi hắn xuống cho tôi. Tần Phóng, anh mau xuống đi. Anh đã đắc tội với toàn bộ quyền quý khắp kinh đô rồi đấy. Nếu còn dám xúc phạm thiên uy của Kiếm Đế nữa, e rằng quốc chủ đến cũng không bảo vệ được anh đâu. Đừng vội vàng chứ, tôi vẫn chưa xem đủ đâu. Nhìn hắn kìa, cái bộ dạng như một tên hề, thật là thú vị biết bao. Chờ vương trưởng sự vừa đến, tôi đã có thể tưởng tượng ra cái cảnh hắn quỳ xuống cầu xin tha thứ rồi. Vương Châu,
Lão thất phu đó trước mặt tôi cũng chỉ xứng cúi đầu xưng thần thôi. Đây là chuyện buồn cười nhất mà từ khi sinh ra đến nay tôi được nghe đấy. Hiện nay Vương gia là đứng đầu tứ đại gia tộc, lại có người thần bí chống lưng. Hôm nay càng được Kiếm Đế đại nhân sủng ái tin tưởng, anh lại dám nói Vương trưởng sự chỉ xứng cúi đầu xưng thần với anh. Anh ngồi ở vị trí đó, anh thật sự cho rằng anh là Kiếm Đế thật sự sao? Tần Phóng, không lẽ cậu vì chuyện Tần gia bị diệt môn nên đầu óc không còn tỉnh táo nữa rồi sao? Nếu các người không tin, chi bằng cứ gọi Vương Châu đích thân đến thử xem sao. Khẩu khí lớn thật. Cung nghênh Vương gia trưởng sự. Tần Phóng, tôi vốn còn muốn chiêm ngưỡng thêm một chút màn trình diễn như hề của anh, nhưng bây giờ Vương trưởng sự đã đến rồi. Ngày tàn của anh cũng đã tới rồi. Hôm nay không phải là ngày tàn của tôi, mà là ngày tàn của tứ đại gia tộc các người. Được thôi, vậy tôi sẽ chờ xem anh làm thế nào dùng cái miệng của mình để trù cho tôi mất mạng. Tần Phóng, em biết anh không cam lòng, em biết anh muốn báo thù cho Tần gia, nhưng bây giờ ngay cả mạng sống của chính anh cũng không giữ được nữa rồi. Niệm Ảnh, em yên tâm, từ nay về sau không ai có thể động đến chúng ta. Hôm nay lẽ ra phải là bọn họ cầu xin anh tha cho bọn họ một mạng mới đúng. Ghê gớm, thật là ghê gớm. Thiếu gia Tần của gia tộc Hào Môn, số một ngày xưa, cậu quả thật là mình đầy ngạo khí đấy. Nhưng tôi nghĩ cậu đã nhầm lẫn một chuyện rồi. Hiện tại người nắm quyền tứ đại Hào Môn kinh đô không phải là Tần gia các người, mà là Vương gia tôi. Đó là do ông dùng thủ đoạn đê tiện mà cướp đoạt được. Hôm nay tôi sẽ lấy lại tất cả. Hy vọng lát nữa cậu vẫn còn có thể nói ra lời này. Vương trưởng sự, tôi đồng ý gả cho Vương gia. Tôi xin ông tha cho Tần Phóng một con đường sống. Niệm Ảnh, em không cần cầu xin hắn, từ nay về sau không ai dám động đến chúng ta nữa. Đồ ngu, con vẫn còn vì cái tên không biết trời cao đất dày này mà lên tiếng sao? Con muốn Hàn gia chúng ta cũng đi theo vết xe đổ của Tần gia sao? Hàn trưởng sự, không cần phải như vậy. Hôm nay là ngày Vương gia tôi nắm quyền quản lý kinh đô, càng là ngày con trai tôi cùng Hàn tiểu thư kết thông gia. Tôi sẽ nể mặt Hàn tiểu thư lần này. Cậu hãy tự bước xuống từ trên đó rồi bỏ ra khỏi đây. Hôm nay Vương Thế Nam không thể đến. Cậu, rốt cuộc cậu đã làm gì con trai tôi rồi? Tần Phóng, anh điên rồi sao? Anh muốn Vương gia biết anh đã lấy mạng Vương Thế Nam sao? Làm như vậy anh sẽ mất mạng đấy. Cho dù anh muốn mất mạng, anh có nghĩ đến nữ nhi không? Niệm Ảnh, em cứ yên tâm, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của anh. Hôm nay tôi đến đây chỉ vì một chuyện. Năm xưa Vương Thế Nam bày kế hãm hại tôi, đó là ý của ông sao? Phải thì sao nào? Xem ra việc Tần gia tôi bị diệt vong, tứ đại thế gia kinh đô các người đều không thể thoát khỏi liên can rồi. Năm đó Tần gia bị diệt môn chính là do chúng tôi làm. Nếu muốn trách hãy trách người cha vô dụng kia của cậu. Ông ta quá cứng nhắc. Vốn dĩ chúng tôi có thể cùng nhau phát tài, nhưng ông ta lại cứ muốn ngăn cản, chặn đường tài lộc của người khác, chẳng khác nào lấy mạng cha mẹ người ta. Đã như vậy, chúng tôi chỉ còn cách tiễn họ đi đầu thai thôi. Vương trưởng sự nói rất đúng. Tần gia cứng nhắc dẫn đến việc mấy gia tộc chúng tôi những năm qua cứ mãi dậm chân tại chỗ. Vì ông ta không chịu nhường lại vị trí đứng đầu thế gia nên đáng phải mất mạng. Vương trưởng sự anh minh thần võ có thể thay thế Tần gia các người, anh nên cảm thấy vinh hạnh mới phải. Cha tôi chỉ là không muốn đồng lõa với các người mà thôi. Có lỗi gì chứ? Các người vậy mà vì tiền tài trước mắt diệt khẩu 50 người Tần gia tôi. Tội đáng phải mất mạng. Chỉ dựa vào cậu mà còn muốn định tội chúng ta sao? Tất cả những người có mặt hôm nay, phàm là kẻ có tội, tôi tuyệt đối sẽ không tha, sẽ tính sổ từng người một. Cậu chỉ là một tên lính quèn mà dám nói lời ngông cuồng như vậy sao? Tôi nói thật cho cậu biết, Kiếm Đế đại nhân đã đồng ý đích thân đến đây hôm nay. Đó là thể diện của Vương gia tôi. Có Kiếm Đế đại nhân chống lưng, cho dù là Tần gia các người ở thời kỳ toàn thịnh cũng chỉ trong chớp mắt là có thể khiến nó tan thành cho bụi. Huống chi là cậu, bây giờ chỉ là một kẻ đáng thương không còn gì cả. Chưa nói đến Vương gia, chỉ riêng bữa tiệc này thôi, bất kỳ một quyền quý nào muốn lấy mạng anh cũng chỉ là chuyện một câu nói. Nếu anh biết điều, ngoan ngoãn bước xuống, chúng tôi có thể
giữ lại cho anh một cái xác toàn vẹn, quyền quý trong buổi tiệc này. Sao tôi nhìn khắp nơi toàn là một lũ tép diêu vô dụng thế này? Trưởng sự Vương, đừng phí lời với cái tên nhóc này nữa, kẻo làm chậm trễ tiến trình bình thường của đại hội. Đúng vậy, nếu để Kiếm Đế nhìn thấy, ngài ấy sẽ nghĩ chúng ta làm việc không hiệu quả. Nói có lý. Tần Phóng, nể tình Tần gia trước đây, tôi vốn định tha cho cậu một mạng. Không ngờ cậu lại nhiều lần xúc phạm tôi, là cậu tự mình chán sống. Không trách được chúng tôi. Hôm nay tôi sẽ nhân danh người đứng đầu tứ đại gia tộc ở kinh đô, ban hành cho cậu lệnh tuyệt sát, lên trời xuống đất, cửu thiên bát hoang, không mất mạng không thôi. Triệu gia tôi đồng ý chấp hành, khiến người này mất mạng không có đất chôn thân. Phong gia tôi cũng đồng ý chấp hành, khiến người này đường sống tuyệt diệt. Hàn gia chúng tôi cũng vậy. Tần Phóng, tứ đại gia tộc đồng thời ban hành lệnh tuyệt sát, cho dù là thần tiên đến cũng không có cách nào cứu được anh đâu. Oai phong thật đấy. Vương gia các người quả thực là quá oai phong rồi. Biết sợ rồi chứ, chỉ tiếc là bây giờ anh muốn quỳ xuống cầu xin tha thứ thì đã muộn rồi. Hôm nay tôi cứ ngồi ở đây, tôi xem các người ai dám động vào tôi, dù chỉ một chút. Hắn điên rồi, hoàn toàn điên rồi. Tôi thấy tên phế vật này bị kích động quá mạnh, bị tâm thần rồi. Ở đây mà còn mơ giấc mộng hão huyền, đứng trên vạn người chỉ dưới một người sao? Lệnh tuyệt sát đã ban ra, cậu bây giờ trong mắt tôi chỉ là một cái xác mất mạng. Hôm nay nể tình Vương gia tôi sắp lên ngôi vị đứng đầu thế gia, tôi sẽ cho cậu thêm một cơ hội nữa. Cậu mau xuống đây cho tôi. Trưởng sự Vương, trước mắt Kiếm Đế đại nhân sắp sửa giá lâm rồi. Nếu không xử lý thằng nhóc này ngay, lỡ để Kiếm Đế nhìn thấy, ngài ấy sẽ nghĩ chúng ta ngay cả chuyện nhỏ cũng không làm xong. Nói không sai, chỉ là một tên lính quèn, chẳng qua là may mắn gia nhập thiên tài thiết kỵ mà thôi. Vậy mà dám cả gan mạo phạm Kiếm Đế. Tôi thấy hắn ta chán sống rồi. Tần Phóng, em xin anh đấy, anh mau xuống đi. Nếu để Kiếm Đế giá lâm nhìn thấy anh ngồi trên vị trí của ngài ấy thì sẽ không còn một chút cơ hội nào nữa đâu. Vì cái vị trí này, hơn 50 nhân khẩu Tần gia tôi đã mất mạng oan uổng trong một đêm. Niệm Ảnh, em yên tâm, từ hôm nay trở đi sẽ không còn ai dám động đến chúng ta nữa. Tần Phóng tôi nói được làm được, ăn nói ngông cuồng. Người đâu? Mau bắt cái tên nhóc này, kéo xuống khỏi đó cho ta, đánh phế tay chân hắn, lấy ra lấy gân hắn. Dừng tay. Các người thật to gan. Trương bộ trưởng, sao ông ấy lại đến đây? Trương bộ trưởng là một trong 5 vị bộ trưởng đấy, bình thường chỉ phục vụ riêng quốc chủ thôi. Ông ấy sao lại đến đại hội này chứ? Xem ra chắc chắn là biết được Vương gia đã đứng đầu tứ đại gia tộc, nên đặc biệt đến đây chúc mừng. Sau đêm nay Vương gia sẽ bay lên, Hàn gia ta cũng sẽ đi theo, gà chó cùng lên trời. Trương bộ trưởng, ngài sao lại đến đây? Nếu tôi không đến, làm sao có thể thấy được Vương gia ông uy phong như vậy, vừa mới lên đứng đầu thế gia đã vô pháp vô thiên như thế này rồi. Vậy nếu đổi sang ngày khác, có phải ngay cả tôi cũng bị các người không xem ra gì không? Trương bộ trưởng, ngài nói lời này là sao? Tôi làm sao dám chứ? Không dám. Tôi thấy ông rất dám đấy. Ý gì đây? Giải thích cho tôi nghe xem. Xem ra là Trương bộ trưởng biết Kiếm Đế sắp đến, cảm thấy tôi làm việc không hiệu quả, đặc biệt đến đây chỉ huy tôi phải thể hiện thái độ ra. Các người đều nghe thấy lời Trương bộ trưởng nói chưa? Đem thằng nhóc kia kéo xuống cho tôi. Ông bị mù mắt rồi hả? Trương bộ trưởng, ông làm vậy là vì sao? Vương trưởng sự đừng hoảng sợ. Tôi nghe nói Trương bộ trưởng và Kiếm Đế đại nhân có mối quan hệ vô cùng lớn. Việc ông ấy chờ đợi ở đây chắc chắn là vì thằng nhóc này quá mức cuồng ngạo, làm mất mặt Kiếm Đế đại nhân. Chúng ta chỉ cần bắt giữ người này, nhất định có thể bù đắp cơn giận của Trương bộ trưởng. Xong rồi, Trương bộ trưởng thân phận tôn quý ở Hoa Quốc chỉ dưới quốc chủ và Kiếm Đế, ông ấy đã nổi giận rồi, e rằng chúng ta đều sẽ bị liên lụy. Thằng nhóc cực kỳ cuồng vọng này, nếu muốn tự tìm đường mất mạng, đừng kéo chúng tôi theo chứ. Thằng nhóc, tôi vốn muốn tha cho cậu một mạng, nhưng vì cậu, Vương gia tôi hôm nay mất hết thể diện rồi. Bây giờ cậu ngay cả tư cách quỳ xuống cầu xin tôi tha thứ cũng không còn nữa. Xong rồi, Tần Phóng, bây giờ cho dù là tứ đại gia tộc hợp lực
cũng không giữ được anh nữa rồi. Niệm Ảnh, em nghĩ nhiều quá rồi. Bảo vệ anh sao? Nhìn khắp cả kinh đô này, người có thể động đến anh còn chưa ra đời đâu. Thằng nhóc, mọi chuyện đã đến nước này rồi mà mày còn nằm mơ mộng hão huyền đấy hả? Cũng không biết em gái tao nhìn chúng mày kiểu gì nữa. Làm nhục danh tiếng kiếm đế, phá hủy đại hội tuyển chọn thế gia, tội nào việc nào đều là tội mất mạng đủ để diệt tộc. Trương bộ trưởng, xin cho phép tôi bắt giữ tên nhóc này, lăng trì hắn để làm gương. Vậy sao? Trương Thiên Hào, ông cũng nên nói cho tôi biết, cái vị trí này tôi có xứng đáng ngồi hay không? Lớn mật, dám cả gan gọi thẳng danh húy của Trương bộ trưởng. Nhìn khắp Hoa Quốc, chiếc ghế này chỉ có ngài mới xứng đáng ngồi vào. Trương bộ trưởng, ngài làm vậy là vì sao? Hắn ta chẳng qua chỉ là một tên binh lính quen của thiên tài thiết kỵ. Hắn dựa vào đâu dám ngồi chung với kiếm đế chứ? Câm miệng. Thân phận của ngài ấy giống như rồng bơi trên trời, sư tử hung mạnh dưới đất, há là thứ ông có thể đoán được sao? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tần tiên sinh, tôi đến muộn rồi. Để đám người xấu này làm phiền nhã hứng của ngài, xin ngài cứ trừng phạt tôi. Ông đến không muộn đâu. Nếu ông đến sớm, tôi làm sao có thể thấy được bộ mặt xấu xí của bọn chúng. Hóa ra các thế gia ở kinh đô chúng ta đều là những kẻ thế hiếp người, chuyên bắt nạt kẻ yếu sợ kẻ mạnh như thế này. Tần Phóng, anh cái gì mà anh? Cậu không phải nói muốn trị tội tôi sao? Không phải nói muốn đem tôi đi lăng trì sao? Sao nào? Bây giờ ngay cả lời cũng không nói ra được hả? Vương Châu ơi là Vương Châu, ông đúng là khiến tôi mất hết mặt mũi. Nếu người khác không biết, còn tưởng Hoa Quốc này đều mang họ Vương hết rồi đấy. Trương bộ trưởng, ngài nghe tôi giải thích đã. Tất cả là do tên nhóc này, hắn không tuân theo lễ nghi, coi thường phép tắc, hắn ta lại dám tự ý ngồi lên bảo tọa của kiếm đế. Chúng tôi mới thế nào cơ? Nhìn khắp cả đại sảnh tiệc, chỉ có chiếc ghế này mới xứng với thân phận của Tần tiên sinh. Đến lượt mấy người các người ở đây khô tay múa chân sao? Trương bộ trưởng, tôi biết ngài và Tần gia vốn có quen biết cũ, nhưng hôm nay ngài lại ngay trước mặt các quyền quý lớn ở kinh đô chúng tôi công khai bao che cho tên nhóc này. Ngài có phải là hơi quá mức ngang ngược rồi không? Vương Châu, ông đang dạy tôi làm việc sao? Tôi thấy tứ đại gia tộc ở kinh thành này cũng đã đến lúc cần phải chỉnh đốn lại rồi. Tất cả nghe rõ đây. Trương Thiên Hảo tôi xin tuyên bố tại đây, tứ đại gia tộc kể từ nay bị xóa tên. Thân phận của tứ đại gia tộc chúng tôi là do quốc chủ đích thân ban tặng. Ông dựa vào đâu mà tước đoạt? Đúng vậy, Trương Thiên Hào, chúng tôi đã hết lời khuyên nhủ. Ông đừng vì tên nhóc này mà làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như thế. Dựa vào đâu? Dựa vào việc các người công khai lăng mạ Tần tiên sinh? Dựa vào việc tôi là một trong 5 vị bộ trưởng của Hoa Quốc? Không đủ tư cách sao? Không đủ. Ghê gớm thật. Vương gia các người thật sự có uy quyền lớn quá. Ngay cả bộ trưởng của Hoa Quốc cũng không thèm để vào mắt. Tần Phóng, cậu đừng tưởng rằng có Trương Thiên Hào chống lưng cho cậu là hôm nay cậu có thể thoát mất mạng. Chỗ ngồi cậu đang chiếm chính là ghế thân cận của kiếm đế. Cho dù quốc chủ có đến cũng không dám tranh giành với ngài ấy. Thiên uy của kiếm đế không phải một bộ trưởng như hắn có thể lay chuyển được. Vậy ông tính làm thế nào? Vương gia chúng tôi được kiếm đế đại nhân yêu ái, đương nhiên sẽ vì vị đại nhân ấy mà loại bỏ tên cuồng đồ dám làm nhục thiên uy của ngài ấy. Phong gia tôi đồng ý lấy mạng Tần Phóng bảo vệ uy nghiêm của kiếm đế. Triệu gia đồng ý, Hàn gia cũng đồng ý. Trương Thiên Hào, tôi hy vọng ông đừng vì tên nhóc này mà đối đầu với kiếm đế đại nhân. Vương Châu, ông thật to gan. Ông đang uy hiếp tôi sao? Tôi chỉ là đưa ra lời khuyên cho ông thôi. Được, vậy hôm nay tôi sẽ tận mắt chứng kiến cái uy phong của vương gia các người. Báo, đệ nhất đại tướng Hỏa Phượng dưới trướng kiếm đế thay mặt kiếm đế mang theo đại lễ đã đến cửa. Hỏa Phượng, đó chính là tâm phúc hồng nhân của kiếm đế. Năm đó, cô ấy đã vì kiếm đế đánh lui liên quân 10 nước, là tuyệt thế cường giả. Cô ấy lại mang lễ vật đến đây sao? Xem ra, lời vương trưởng sự nói trước đó, kiếm đế đã nhận lời mời của vương gia đến tham gia yến tiệc lần này là thật rồi. Vương gia đã bám được vào kiếm đế cành cây cao này, sau này nhất định sẽ một bước lên trời. Tôi ở đây xin chúc mừng vương gia vinh quang đứng trên đỉnh kinh đô. Đã nhìn thấy thế nào là quyền thế ngút trời, đứng trên vạn người chưa? Không phải loại sâu kiến hèn mọn tận xương tủy như cậu
có thể chạm vào ghế thân cận của kiếm đế. Lát nữa, Hỏa Phượng đại nhân đến rồi, quả báo của cậu cũng sẽ đến. Cậu sẽ phải mất mạng bằng cách thức đau đớn nhất. Ông vui mừng quá sớm rồi phải không? Hỏa Phượng có phải đến vì vương gia các người hay không? Vẫn còn chưa biết được đâu. Đồ không biết tốt xấu này. Không lẽ mày muốn nói Hỏa Phượng đại nhân là đến vì mày sao? Mày cũng không tự nhìn lại mình đi. Mày xứng sao? Có vài người cứ nghĩ rằng mình có người chống lưng, không biết trời cao đất dày, nhưng đâu biết rằng bối cảnh của hắn ta trong mắt chúng ta còn chẳng bằng một cái rắm. Trương Thiên Hào, ông che giấu chuyện cái tên phế vật này làm ô danh kiếm đế. Tôi nhất định sẽ thành thật bẩm báo cho Hỏa Phượng đại nhân. Đến lúc đó, e rằng vị trí bộ trưởng của ông không giữ được nữa đâu. Vậy sao? Tôi cứ chờ xem. Lát nữa tôi sẽ xem các người còn có cứng miệng được như vậy không. Hỏa Phượng, chiến thần đại nhân đến. Cung nghênh Hỏa Phượng đại nhân đích thân giá lâm. Hỏa Phượng đại nhân, cô đã đến rồi. Kiếm đế đại nhân bận rộn công vụ, ta nhận ủy thác của kiếm đế đại nhân, thay mặt ngài ấy đến đây. Cảm ơn ý tốt của kiếm đế đại nhân. Cái tên này, hắn dựa vào việc có Trương Thiên Hào chống lưng, phá hoại yến tiệc của chúng tôi, còn ngang nhiên chiếm đoạt bảo tọa của kiếm đế đại nhân. Kính mong Hỏa Phượng đại nhân giáng xuống thần phạt, đem hai người này tru sát tại đây. Tần Phóng, sao cậu còn chưa chịu bước xuống? Hỏa Phượng đại nhân đại diện kiếm đế đến đây, cậu còn dám ngồi trên bảo tọa của kiếm đế sao? Có phải cậu muốn ngay trước mặt sỉ nhục kiếm đế đại nhân không? Chỗ ngồi này vốn dĩ là dành cho tôi việc gì phải bước xuống? Hỏa Phượng đại nhân, hành động này của Tần Phóng là vô ý, xin cô đừng trừng phạt anh ấy. Tôi nguyện dùng mạng sống của mình để đổi lấy mạng sống của Tần Phóng. Dùng mạng của cô đáng giá được mấy đồng chứ? Xúc phạm uy nghiêm của kiếm đế đại nhân, cho dù đem tên phế vật này thiên đao vạn quả nghiền xương thành tro cũng không đủ để hả giận. Cái đồ ngu muội này, cho đến tận bây giờ còn dám nói đỡ cho tên này sao? Nếu kiếm đế đại nhân giáng xuống thần phạt, Hàn gia chúng ta sẽ hoàn toàn biến mất đấy. Hàn tiểu thư, không cần phải như vậy. Vị này thân phận tôn quý, chỗ ngồi này vị ấy ngồi được. Hỏa Phượng đại nhân, cô làm vậy là vì sao? Hôm nay ta tuy là thay mặt kiếm đế đại nhân đến đây, nhưng món quà này lại là thay Tần tiên sinh gửi tặng cho vương gia. Cái gì? Sao có thể như vậy được? Cái tên phế vật này lại có quan hệ như thế này với Hỏa Phượng đại nhân sao? Gửi quà cho tôi sao? Cậu vừa nãy khiến cho mấy người chúng tôi mất hết thể diện, giờ lại biết cầu xin tha thứ sao? Cậu coi tất cả chúng tôi đều là người mất mạng sao? Hỏa Phượng đại nhân là chiến tướng số 1 dưới trướng kiếm đế, làm sao có thể có quan hệ với cái tên phế vật này được? Tôi thấy chắc chắn là Hỏa Phượng đại nhân nuôi một tên trai bao thì đúng hơn. Hèn chi hắn ta có thể từ phía Bắc Kim Quốc, một nơi luyện ngục trần gian như vậy, sống sót bước ra, hóa ra là dựa vào thần uy của Hỏa Phượng đại nhân. Tần Phóng, anh đúng là một cao thủ ăn bám đấy nhỉ? Thôi được, hôm nay tôi nể mặt Hỏa Phượng đại nhân mà cho cậu thêm một cơ hội nữa. Cậu mau tự phế đôi chân của mình đi, quỳ xuống trước mặt tất cả chúng tôi, tự vả vào mặt mình cho đến khi yến tiệc kết thúc. Tôi có thể cân nhắc tha cho cậu một con đường sống. Vương trưởng sự có lòng dạ rộng lượng, tha cho cái mạng nhỏ của anh. Anh còn chần chừ gì nữa? Mau quỳ xuống tạ ơn đi. Bảo tôi tạ ơn. Được thôi. Tần Phóng, tôi còn tưởng xương cốt cậu cứng rắn lắm cơ, hóa ra cũng chỉ là một kẻ yếu đuối tham sống sợ mất mạng thôi. Lại đây nào, Tần đại thiếu gia, tao rất nóng lòng muốn nhìn thấy bộ dạng mày quỳ dưới chân bọn tao, cầu xin tha thứ rồi. Tần Phóng, trưởng sự đương nhiệm của Tần gia, đặc biệt vì vương gia gửi đến một đầu lâu hạng đặc biệt. Chúc mừng vương gia mới thăng lên đứng đầu tứ đại thế gia. Vương Châu, ông không phải vẫn luôn tìm con trai ông sao? Hôm nay tôi sẽ gửi thủ cấp của hắn đến đây để giải nỗi khổ tương tư của ông. Nam Nhi, sao lại thế này? Là mày? Mày đã lấy mạng con trai tao, tao sẽ bắt mày đền mạng ngay bây giờ. Dám động thủ trước mặt ta, chán sống.
Đại nhân Hỏa Phượng, Tần Phóng hắn ta lấy mạng người vô tội vạ, theo quốc pháp phải xử tử ngay tại chỗ. Tại sao cô lại bao che cho hắn? Lấy mạng người vô tội vạ. Kẻ ác này ức hiếp vợ con ta, chịu đủ mọi sỉ nhục ở Kim Quốc. Cậu gọi đây là vô tội sao? Tứ đại thế gia các người quả thực giỏi giở trò, trắng đen lẫn lộn đấy. Vương Thế Nam cấu kết với giặc Kim Quốc, tàn hại bách tính Hoa quốc ta, tội đáng muôn mất mạng. Tần tiên sinh không ngại khó nhọc thay vương gia các ngươi thanh lý môn hộ, đó là vinh hạnh của các ngươi. Các ngươi nếu như đồng lõa với vương gia, đừng trách ta không khách khí với các ngươi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Con ta là chân long chuyển thế, nó tuyệt đối không thể làm chuyện như vậy. Ta hiểu rồi. Giả dối, bọn chúng đều là diễn viên ngươi mời đến. Các ngươi muốn kéo vương gia ta xuống bùn, ta tuyệt đối sẽ không để các ngươi đạt được mục đích. Người đâu? Vương Châu, Tần tiên sinh và chiến tướng Hỏa Phượng đều ở đây, mà ngươi còn dám ngoan cố chống cự. Ta nên nói ngươi dũng cảm hay là ngu xuẩn đây? Nếu hắn muốn mất mạng sớm, vậy ta sẽ chiều ý hắn. Lấy mạng. Kể từ hôm nay, kinh đô sẽ không còn vương gia nữa. Muốn vương gia chúng ta biến mất, ngươi nằm mơ đi. Đợi đến khi vị đại nhân kia hoàn thành kế hoạch, kiếm đế có đến cũng không bảo vệ được các ngươi. Đến lúc đó, các ngươi đừng hòng sống sót. Đại nhân, chẳng lẽ sau lưng vương gia còn có người khác sao? Là ai? Nói mau. Hắn là kẻ nào? Dám ra tay hành hung trước mặt ta? Mau đi đuổi theo hắn. Vâng. Kiếm đế đại nhân, nhìn tình hình này, người này không giống nhắm vào Tần gia, mà giống như nhắm vào ngài. Hóa ra là nhắm vào ta sao? Được thôi, vậy ta sẽ đợi hắn ở đây. Giờ đây vương gia đã cúi đầu, bây giờ đến lượt các ngươi rồi. Tần Phóng, tôi sai rồi. Tôi không nên hãm hại Tần gia. Tôi nguyện tự phế tay chân. Xin cậu tha cho tôi lần này. Xin cậu tha cho tôi. Tần ca, tôi cũng vậy. Tôi nguyện phục tùng anh. Tôi nguyện làm trâu làm ngựa cho anh. Cầu xin anh đừng lấy mạng tôi. Bây giờ mới biết cầu xin tha thứ sao? Muộn rồi. Các người xuống dưới mà sám hối với người Tần gia đi. Đến lượt ngươi rồi. Anh Phóng, tôi là anh ruột của Niệm Ảnh, cũng coi như một nửa người nhà của anh. Anh không thể lấy mạng tôi đâu đúng không? Niệm Ảnh, bà sai rồi. Con giúp chúng ta cầu xin Tần Phóng tha thứ đi. Chúng ta là người nhà của con mà. Con đành lòng nhìn chúng ta mất mạng trước mặt con sao? Tần Phóng, anh tha cho họ lần này đi. Hàn Tuyết, bà tuổi đã cao, ta tha cho bà một mạng. Còn ngươi, tội mất mạng có thể miễn, tội sống khó thoát. Hãy đi biên cương tòng quân cho ta, vì nước mà cống hiến sức lực. Cảm ơn đã không lấy mạng. Ảnh nhi, chúng ta về nhà thôi. Bài vị của cha mẹ Tần Phóng. Ba, mẹ, con đã giúp mọi người báo thù rửa hận rồi. Những kẻ đã sát hại người Tần gia chúng ta, con đã tiến chúng xuống dưới để tạ tội với mọi người rồi. Đừng quá đau lòng, họ cũng không muốn thấy anh như vậy. Niệm Ảnh, cảm ơn em. Anh nhất định sẽ khiến em trở thành người phụ nữ cao quý nhất trên thế giới này. Không cần đâu, chỉ cần anh và Ngữ Nhi có thể mãi mãi ở bên cạnh em, thế là đủ rồi. Niệm Ảnh. Đại nhân, phía thuộc hạ vừa nhận được tin tức, bên tứ đại gia tộc đã thất bại. Một lũ ngốc nghếch, ngay cả chuyện nhỏ này cũng làm không xong, còn suýt chút nữa làm lộ thân phận của ta. Bây giờ Tần Phóng đã trở về Tần gia rồi. Có cần chúng ta thông báo mấy vị kia ra tay không? Không cần. Mấy người đó là át chủ bài của ta. Bây giờ vẫn chưa đến lúc cần dùng đến họ. Tuy nhiên, người đó thì có thể dùng được rồi. Rõ.
Tần Phóng, chiêu này của tao chắc chắn mày không thể ngờ tới. Sao Tần Phóng vẫn chưa về? Chắc không xảy ra chuyện gì chứ? Cô vẫn lo cho cái tên phế vật đó sao? Dám đến gia tộc cổ xưa như Bạch gia để đòi nợ, e rằng không về được nữa rồi. Thằng nhóc Tần Phóng này cũng không chịu nhìn xem bản thân mình có mấy cân mấy lạng, tưởng có Trương bộ trưởng chống lưng cho là thiên hạ vô địch sao? Đâu có biết rằng Bạch gia muốn lấy mạng hắn, chẳng khác nào nghiền mất mạng. Một con kiến sẽ không đâu. Tần Phóng sẽ không làm những chuyện không nắm chắc. Anh ấy nhất định sẽ trở về. Chuyện đến nước này, con vẫn còn vì một người ngoài mà lên tiếng. Nhà họ Hàn ta sao lại nuôi ra một con sói mắt trắng như con chứ? Bà nội, cần gì phải tức giận với cô ta chứ? Chi bằng giao cô ta cho con, để con dạy dỗ cô ta. Cô muốn làm gì? Làm gì hả? Cô hại tôi lưu lạc nước ngoài mấy năm, lại còn liên kết với tên Tần Phóng kia hại Hàn Phi ca ca bị xung quân. Cô nói xem tôi muốn làm gì? Yên tâm, đợi tôi giày vò cô đủ rồi, sẽ đưa cả đứa con gái đáng yêu của cô xuống dưới bầu bạn với cô. Cô dám động đến con gái tôi sẽ liều mạng với cô. Dám ra tay với tôi sao? Nếu cô muốn mất mạng sớm, vậy tôi sẽ thành toàn cho cô. Lại đây, hãy hầu hạ cho tốt. Cô Hàn tiểu thư này đi. Đừng lại đây, dừng tay. Tần Phóng, anh không sao chứ? Yên tâm đi, anh không sao. Tần Phóng, giờ có tôi ở đây, ai dám động vào Niệm Ảnh? Không thể nào. Sao anh có thể sống sót trở về được? Tôi không chỉ sống sót trở về, tôi còn mang theo thứ mà các người muốn về đây. Cái này, đây là thẻ độc quyền của Bạch gia. Hạn mức ít nhất cũng phải hàng chục tỷ. Không ngờ cậu thật sự đã mang số tiền nợ của nhà họ Bạch về. Điều này không đúng. Không thể nào. Chuyện này không giống như đã thỏa thuận. Làm sao anh có thể đòi lại được số tiền đó? Dù sao thì tiền cũng ở đây rồi. Cô tin hay không cũng không quan trọng. Bây giờ, chuyện mà các người giao phó tôi đã làm xong. Vậy thì vị trí trưởng sự Hàn gia hẳn là của Niệm Ảnh rồi chứ? Chuyện này không được. Tôi là đích hệ của Hàn gia. Cuộc bầu chọn trưởng sự Hàn gia có lá phiếu quyết định của tôi. Nếu tôi không đồng ý, cho dù bà nội đồng ý cũng vô dụng. Hàn Niệm Ảnh, cô muốn làm trưởng sự Hàn gia sao? Đợi kiếp sau đi. Thật sao? Vậy nếu cô mất đi thân phận đích hệ Hàn gia này, cô còn dám kiêu ngạo như vậy không? Anh có ý gì? Chẳng lẽ anh muốn tước đoạt thân phận đích hệ Hàn gia của tôi? Đúng vậy. Chỉ dựa vào một tên người ngoài như anh, thật là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Quả nhiên là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ mà. Tần tiên sinh, chuyện cậu bảo tôi điều tra đã điều tra rõ ràng. Tốt, làm tốt lắm. Lâm Hải Thiên, thủ lĩnh ngầm ở kinh đô, sao hắn lại ở đây? Chẳng lẽ lại là vì Tần Phóng mà đến? Giỏi thật đấy Tần Phóng, anh quả thực rất lợi hại. Tôi không biết anh đã dùng thủ đoạn gì lại khiến Lâm thủ lĩnh đối với anh cung kính đến vậy. Nhưng nếu anh muốn dùng thế lực để chèn ép tôi, cho dù Hàn Niệm Ảnh có trở thành trưởng sự cũng không thể khiến người khác khuất phục. Tôi muốn cô biến mất khỏi thế giới này, còn cần phải dùng đến thế lực của tôi sao? Cô tự mình xem đi. Điều này không thể nào. Rõ ràng tôi đã làm chuyện này rất kín kẽ mà. Làm sao anh có thể biết được? Nếu muốn người khác không biết, trừ phi mình đừng làm. Cô thật sự nghĩ rằng mình có thể che mắt thiên hạ sao? Tần Phóng, rốt cuộc chuyện này là sao? Nếu trưởng sự Hàn gia muốn biết, vậy tôi sẽ nói rõ trước mặt mọi người. Nhiều năm trước, Hàn gia đã mất gần 100 tỷ. Chính là cô ta đã đưa số 100 tỷ này cho nhà họ Bạch. Mục đích là mượn thế lực của nhà họ Bạch để loại bỏ những người chống đối. Cái gì? Chuyện đó đã khiến Hàn gia ta suýt chút nữa bị kinh đô xóa sổ. Hàn Vũ Thanh, con dám vì tư lợi cá nhân mà làm ra chuyện tày trời như vậy? Đúng vậy, còn làm uổng phí tấm lòng tốt của Niệm Ảnh khi gánh tội thay cô. Bây giờ cô lại lấy oán trả ơn. Chỉ riêng điều này thôi, tôi thay mặt Hàn gia loại bỏ cô, sẽ không ai dám nói hai lời. Tôi vì chính bản thân tôi, có gì sai chứ? Dựa vào cái gì cô ta lại cao quý hơn tôi? Dựa vào cái gì cô ta lại sống tốt hơn tôi? Tôi không phục. Hôm nay tôi
chỉ muốn cho người phụ nữ xấu xa này phải mất mạng. Lớn mật, dám nhục mạ vợ của Tần tiên sinh. Bắt giữ ngay. Tần Phóng là ai? Châu Thiên Ninh, doanh trưởng quân doanh Thiên Phạt. Hỗn xược, cậu là người từ đâu đến? Đại danh của Tần tiên sinh há là thứ cậu có thể gọi thẳng sao? Hỗn xược, lão tử là thủ lĩnh của thế lực Hắc Đạo Kinh Đô. Cậu dám đánh tôi sao? Thủ lĩnh sao? Ta là doanh trưởng quân doanh Thiên Phạt của Thiên Tài Thiết Kỵ. Ông tính là cái thá gì? Cũng dám trước mặt tôi sụ bậy ầm ĩ. Cái gì? Quân doanh Thiên Phạt? Đó chính là đội tinh nhuệ của Thiên Tài Thiết Kỵ. Một người có thể địch lại ngàn người, từng có chiến tích một doanh, tiêu diệt 3 nước. Sao lại có thể xuất hiện ở đây chứ? Tôi hỏi lại lần nữa, Tần Phóng là ai? Tôi đếm 3 tiếng. Nếu còn không bước ra, nơi đây không một ai sống sót. 1. Quân doanh Thiên Phạt. Lạ thật, rõ ràng tôi không hề điều động bọn họ, tại sao bọn họ lại tự ý xuất binh? 2. Là tôi. Dám bước ra là tốt rồi. Bắt giữ hắn. Cậu thân là doanh trưởng quân doanh Thiên Phạt, chẳng lẽ không biết tôi là ai sao? Nực cười. Tôi cần gì phải biết một con kiến là ai? Tôi chỉ biết anh sẽ không thấy được mặt trời ngày mai. Doanh trưởng của một quân doanh, thật là uy phong quan lớn. Tùy tiện bắt người vô cớ. Kiếm đế của các người chính là dạy các người cách làm người như vậy sao? Kiếm đế đại nhân, uy trời trùm khắp thiên hạ, anh minh vô song, há lại là người mà loại phế vật như anh có thể nhắc đến. Thôi đi, tôi sẽ cho anh mất mạng một cách rõ ràng. Tội nhân Tần Phóng có ý đồ phản quốc, xâm phạm Hoa quốc ta. Tôi phụng mệnh bắt giữ anh, giao cho Sở Quân Pháp xử tử bằng tội danh phản quốc. Không thể nào. Tần Phóng cũng là một thành viên trong Thiên Tài Thiết Kỵ. Anh ấy yêu nước hơn cả yêu bất kỳ ai khác, không thể nào bán nước. Chắc chắn là nhầm lẫn rồi. Tội mà Tần Phóng đã phạm đáng mất mạng vạn lần. Nếu các người che chở hắn, tôi không ngại tiện tay diệt luôn cả Hàn gia các người. Thiên đạo luân hồi, trời xanh tha cho ai bao giờ. Tần Phóng, anh không phải muốn trị tội tôi sao? Bây giờ đến lượt anh rồi thể hiện đi. Tôi thật sự nóng lòng muốn xem thử cảnh đầu anh rơi xuống đất. Tiên sinh Tần thân phận tôn quý, hôm nay tôi xem ai dám động đến cậu ấy. Ông là cái thá gì mà dám cản tôi? Cái miệng của ông, nếu còn dám thốt ra một chữ nữa, tôi sẽ khiến thủ lĩnh Hắc Đạo là ông đầu rơi xuống đất. Cậu không sao. Để tôi. Đúng, phải là dáng vẻ này. Ngoan ngoãn quỳ xuống nhận tội. Tôi còn có thể cho anh đi nhẹ nhàng một chút. Cậu không biết tôi cũng không sao, nhưng cái này cậu phải nhận ra chứ. Đây là kiếm đế lạnh. Sao có thể như vậy được? Sao hắn ta lại có thể có kiếm đế lạnh? Hắn ta lại có bảo vật như thế này sao? Thảo nào dám kiêu ngạo không chút sợ hãi. Doanh trưởng quân doanh Thiên Phạt Châu Thiên Ninh quỳ xuống nghe lệnh. Kiếm đế lạnh vừa xuất hiện, đại diện cho kiếm đế đích thân giá lâm. Châu Thiên Ninh, còn không mau quỳ xuống nghe lệnh. Tần Phóng ơi là Tần Phóng, tôi không thể không nói, gan của anh thật sự quá lớn, lại dám trộm kiếm đế lạnh. Cái gì? Tấm lệnh bài là do hắn ta trộm sao? Lệnh bài của kiếm đế đại nhân đã bị kẻ xấu đánh cắp từ lâu. Tôi nhận được mật lệnh. Kẻ nào nắm giữ lệnh bài này chính là tên giặc có ý đồ phản quốc. Giờ đây anh càng chứng thực tội danh của chính mình, hóa ra là đồ trộm cắp. Tôi đã bảo mà, kiếm đế lạnh là vật tối cao của Hoa quốc, không phải kiếm đế thì không thể có. Một kẻ tầm thường như anh làm sao có thể sở hữu được? Không còn gì để nói nữa chứ. Nếu đã như vậy thì ngoan ngoãn nhận tội đi. Hắn ta là doanh trưởng quân doanh Thiên Phạt, không nhận ra tôi thì thôi đi, lại còn không nhận ra kiếm đế lạnh, còn bịa đặt tội danh như vậy để bắt tôi. Chẳng lẽ nào thế lực của kẻ đứng sau màn đã vươn tới bên trong Thiên Tài Thiết Kỵ rồi sao? Chỉ bằng cứ đi theo hắn ta trước, xem xét tình hình. Các người không được động vào anh ấy. Bao che cho người này cũng là tội mất mạng. Bắt giữ cả hai. Niệm Ảnh, em yên tâm, anh không làm gì sai cả.
Bọn họ cũng không làm gì được anh đâu. Tôi sẽ đi theo các người. Nhưng cậu không được động đến người nhà họ Hàn. Được. Như vậy là tốt nhất. Đưa tội nhân Tần Phóng đến sở quân pháp để xử tội. Đại nhân, việc ngài giao cho tôi đã làm xong rồi. Lần này Tần Phóng khó thoát khỏi lưới trời rồi. Các người thật sự quá táo bạo đấy. Nếu tội danh của tôi không thành lập thì các người đây chính là đã xúc phạm thiên uy của kiếm đế. E rằng khó thoát khỏi mất mạng đó. Kiếm đế, hắn là cái thá gì chứ? Đợi đến khi doanh trưởng của chúng ta và vị đại nhân kia bàn bạc xong xuôi, hắn sẽ nhanh chóng trở thành một kẻ lụi bại. Đến lúc đó, ngay cả tôi cũng có thể tiến lên đạp cho một đạp. Nói như vậy, các người mới là những kẻ có ý định tạo phản. Không, kiếm đế mới là kẻ phải chịu tội muôn đời, gánh chịu tiếng xấu. Còn bọn ta thì chuẩn bị trở thành anh hùng của Hoa Quốc rồi. Xem ra tôi đoán không sai. Quân doanh Thiên Phạt đã bị bàn tay đen phía sau kia xúi giục rồi. Mục đích của bọn chúng lại là vị trí kiếm đế của tôi. Việc gì phải phí lời với hắn nhiều như vậy? Chẳng bao lâu nữa hắn sẽ là một người mất mạng thôi. Đúng vậy, việc gì phải phí lời với một người sắp mất mạng nhiều như vậy? The film was translated and narrated by M Media. Gan cũng lớn quá rồi, dám động thủ với kiếm đế đại nhân. Kiếm đế đại nhân, thuộc hạ đến chậm rồi, khiến ngài kinh sợ. Không muộn, ngược lại khiến ta hiểu rõ mục đích của đám người này là gì. Chuyện giao cho các người điều tra. Điều tra thế nào rồi? Đã điều tra rõ ràng rồi. Chuyện xảy ra trong khoảng thời gian này có liên quan đến thế gia cổ xưa, Bạch gia. Bạch gia sao? Thì ra là bọn chúng. Không hay rồi, Châu Thiên Ninh đang ở đâu? Hiện tại vẫn còn ở Hàn gia. Hỏng rồi, các người xử lý sạch sẽ chỗ này cho ta phải nhanh trở về Hàn gia. Vâng. Quân doanh Thiên Phạt. Cô nói, cô đến để cầu xin cho Tần Phóng sao? Tội hắn phạm phải là tội mất mạng đấy. Tôi dựa vào cái gì mà tha cho hắn một mạng? Doanh trưởng Châu, chỉ cần anh có thể tha cho Tần Phóng một mạng, anh muốn tôi làm gì cũng được. Làm gì cũng được sao? Thật thú vị. Vậy chỉ cần cô làm cho binh lính trong quân doanh của ta đều vui vẻ hài lòng, ta có thể xem xét tha cho hắn một mạng. Chuyện này không phải cô nói làm gì cũng được sao? Hóa ra chỉ là nói suông thôi. Đúng vậy, chi bằng sớm lấy mạng thằng nhóc đó đi. Được, tôi đồng ý với anh. Hy vọng anh giữ lời hứa. Thật sảng khoái. Uống cạn ly rượu này đi, để ta xem thành ý của cô. Uống đi. Đây là rượu ngon đấy. Một chai trị giá mấy chục nghìn tệ. Cô thử nôn ra xem. Con đàn bà thối tha, dám đẩy tao hả? Mày chán sống rồi sao? Anh muốn làm gì? Anh đừng qua đây. Làm gì hả? Ăn no uống say rồi. Đương nhiên là phải làm chuyện chính rồi. Tên khốn nạn kia, mày chán sống. Niệm Ảnh, Tần Phóng, anh không sao rồi. Tốt quá, em yên tâm. Niệm Ảnh, anh sẽ đưa em về nhà ngay. Đừng bận tâm đến em. Anh mau đi đi. Anh mau. Niệm Ảnh, Tần Phóng, mày vậy mà vẫn chưa mất mạng. Tốt quá. Bây giờ tội danh của mày lại tăng thêm một điều nữa rồi. Tấn công thống soái cấp cao của Hoa Quốc. Đám mất nhân tính các người, cậy mạnh hiếp yếu, cưỡng đoạt dân nữ, cũng được gọi là thống soái cấp cao sao? Các người nghĩ rằng Hoa Quốc thực sự không có luật pháp có thể quản được các người sao? Trong quân doanh này, tao chính là trời. Mày chỉ là một thiếu gia Tần gia nhỏ nhoi. Mày cũng muốn quản tao sao? Mày cũng không tự nhìn lại mình đi. Có xứng không? Xem ra năm đó tôi thật sự đã mù mắt rồi. Đem đám cặn bã các người kéo vào quân doanh, lại còn để các người trở thành tinh nhuệ của thiên tai thiết kỵ. Mày chiêu mộ bọn tao vào quân đội sao? Thật là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Mày thật sự nghĩ rằng mày cầm kiếm đế lạnh thì chính là kiếm đế bản tôn rồi sao?
Mày chẳng qua chỉ là một con thú cưng, được nuôi dưỡng bên cạnh Hỏa Phượng. Một tên phế vật dựa vào việc ăn bám để leo lên vị trí cao mà thôi. Thật sự nghĩ mình là cái thá gì sao? Các ngươi làm điều sằng bậy như vậy, sỉ nhục vợ ta. Thật sự nghĩ rằng không ai có thể quản được các ngươi sao? Quản ta sao? Đừng nói là ngươi, cho dù Hỏa Phượng có ở đây cũng không đủ tư cách. Tốt lắm, Hỏa Phượng quản không được ngươi. Vậy còn Kiếm Đế thì sao? Hắn nói Kiếm Đế, hắn sẽ không mời đại nhân Kiếm Đế đến đây đấy chứ. Đại nhân Kiếm Đế cả đời ghét nhất chính là hành vi ức hiếp dân lành này. Nếu ngài ấy phát hiện chúng ta làm như thế này, nhất định sẽ không tha cho chúng ta. Đừng hoảng sợ. Các người thật sự nghĩ rằng cái tên nhóc chỉ biết nói lời khoác lác này sẽ mời được Kiếm Đế đến sao? Hơn nữa, có vị đại nhân kia chống lưng, cho dù Kiếm Đế thật sự đến, ta cũng không sợ. Lời ngươi nói là có ý gì? Vị đại nhân kia thần dũng vô song, chí mưu hơn người, chẳng bao lâu nữa sẽ bước lên vị trí trí cao vô thượng đó. Kiếm Đế tính là cái thá gì? Cũng xứng đáng để cùng vị đại nhân kia đặt lên bàn cân so sánh sao? Sớm muộn gì cũng có một ngày ta sẽ dẫm lên đầu hắn để tạo nên con đường tiền đồ của ta. Xem ra các người thật sự quá ngông cuồng rồi. Là ta đã dung túng các ngươi quá lâu rồi, khiến các ngươi quên mất sự đáng sợ của ta rồi. Thôi vậy, hôm nay ta sẽ tiêu diệt hết đám họa hại các ngươi. Vậy sao? Ta sợ quá đi mất. Ta rất muốn biết ngươi làm cách nào để xóa sổ bọn ta khỏi thế giới này. Ngươi thân là doanh trưởng quân doanh thiên phạt, chắc hẳn vẫn còn nhớ thứ này chứ. Đây là mũi tên diệt long. Sao ngươi có thể có mũi tên diệt long được? Mũi tên diệt long là mũi tên tuyệt lạnh của thiên tai thiết kỵ. Nơi mũi tên đi qua, cỏ cây không mọc, không còn một ai. Xem ra ngươi vẫn chưa quên nó. Đừng. Kể từ nay về sau, trên đời sẽ không còn quân doanh thiên phạt nữa. Tần Phóng, ngươi thật sự đã dốc hết tâm sức rồi, lại bày ra một màn pháo hoa rách nát như thế này, suýt chút nữa đã lừa được tất cả bọn ta rồi. Đúng vậy, Kiếm Đế lạnh đều là do hắn trộm. Làm sao hắn có thể còn có lạnh tuyệt sát như mũi tên diệt long này chứ? Đám ngu xuẩn các ngươi, mất mạng đến nơi rồi mà vẫn không tự biết. Thật sự cảm thấy bị ai thay cho các ngươi. Vẫn còn cứng miệng sao? Tần Phóng, còn có trò gì nữa? Cứ việc dùng hết đi, bằng không ta sẽ tiến ngươi xuống hoàng tuyền đấy. Còn về phần người đàn bà này của ngươi, ta sẽ thay người chăm sóc cô ta thật tốt. Đây là mỹ nữ nổi tiếng ở kinh đô đấy. Chơi đùa với cô ta chắc chắn sẽ rất mượt mà nhỉ. Ta còn cần thủ đoạn nào khác sao? Sẽ không mất bao lâu đâu. Cái nơi này của các ngươi sẽ biến thành một vùng đất hoang tàn, còn các ngươi cũng sẽ biến thành một cái xác. Tần Phóng, ngươi thật là viển vông. Cái tài năng nằm mơ giữa ban ngày này thật sự không ai sánh bằng. Ngươi thật sự nghĩ rằng dựa vào cái pháo hoa rách nát này thật sự có thể biến quân doanh thiên phạt của ta thành cho bụi sao? Cho dù là Kiếm Đế có đến, ngươi nghĩ hắn sẽ tin ngươi hay là sẽ tin ta? Đây là đang làm gì? Hãy trân trọng đi. Đợi ta đếm xong chính là lúc sinh mạng của các ngươi kết thúc. Ngươi cũng đếm xong rồi. Ta cũng có sao đâu. Cứu binh của ngươi đâu? Cứu binh ở chỗ nào vậy? Các ngươi thật to gan. Chuyện này là sao? Bên ngoài đã xảy ra chuyện gì? Không ổn rồi. Hỏa Phượng tấn công. Ngươi nói gì cơ? Hỏa Phượng, Trương Thiên Hào, các ngươi vậy mà vì thằng nhóc này dẫn binh tàn sát quân doanh thiên phạt của ta. Chẳng lẽ các ngươi không sợ Kiếm Đế đại nhân truy cứu trách nhiệm sao? Một tên rác rưởi phẩm hạnh không đoan chính lại xứng đáng nhắc đến Kiếm Đế đại nhân sao? Hôm nay chúng ta chính là đáp lại lệnh tuyệt sát của Kiếm Đế đại nhân, đến đây tiêu diệt các ngươi. Trương bộ trưởng tự xưng là đặt đại cục lên hàng đầu, tuyệt đối không bao giờ lấy công làm tư. Hỏa Phượng lại càng được gọi là đại nghĩa vô song. Không ngờ rằng các ngươi cũng tin lời gièm pha của kẻ tiểu nhân. Lời này của ngươi là có ý gì? Mũi tên diệt long quả thực là lệnh tuyệt sát của thiên tài thiết kỵ dùng để diệt sạch và đồ thành, nhưng cũng chỉ có Kiếm Đế mới có tư cách ban bố. Các ngươi nhẹ dạ tin lời thằng nhóc này, tự ý tàn sát quân sĩ thiên phạt của ta. Qua đêm nay e rằng khó thoát khỏi mất mạng. Nếu bây giờ các ngươi rút quân,
ta vẫn có thể xem xét. Cầu xin kiếm đế đại nhân, để các ngươi không đến mức phải mất mạng. Ngươi bây giờ trong mắt ta chỉ là một cái xác. Ngươi cười cái gì? Ngươi có tư cách gì mà cười? Ngươi tự ý bắn mũi tên diệt long, phát ra lệnh tuyệt sát. Ngươi nghĩ ngươi có thể thoát khỏi sự truy cứu trách nhiệm của kiếm đế đại nhân sao? Xem ra ngươi vẫn chưa hiểu rõ tình trạng hiện tại của ngươi. Sao ngươi lại chắc chắn rằng ta không có tư cách ban bố lệnh tuyệt sát? Hỏa Phượng mang theo Trảm Long kiếm bái kiến kiếm đế đại nhân. Hỏa Phượng, cô, hắn là kiếm đế. Sao có thể như vậy được? Vị đại nhân kia khi phái ta ra tay, tôi rõ ràng đã điều tra thân phận của hắn. Hắn chỉ là một thiếu gia phế vật của nhà họ Tần thôi. Sao hắn có thể là kiếm đế được chứ? Thân phận của kiếm đế đại nhân vượt trên cửu thiên, cần gì cậu phải tin? Châu Thiên Ninh, cậu có ý đồ vu khống mưu hại kiếm đế đại nhân, tội đáng mất mạng vạn lần, còn không mau bó tay chịu trói, xin kiếm đế đại nhân xử lý. Châu chấu đá xe, cố chấp không tỉnh ngộ, dù sao cũng là mất mạng, chi bằng liều mạng một phen. Châu Thiên Ninh, cậu nắm giữ trọng binh, lấy quyền mưu lợi riêng, đáng lẽ phải lập tức xử tử. Nhưng tôi có thể cho cậu một cơ hội. Chỉ cần cậu nói ra kẻ đứng sau lưng cậu là ai, tôi có thể tha cho cậu một mạng, đẩy cậu vĩnh viễn vào vô biên cương vực, đời đời không được quay về nước. Tôi không thể nói, bằng không tôi sẽ mất mạng rất thảm. Cậu không nói, vậy bây giờ tôi sẽ lấy mạng cậu. Được, tôi nói, kiếm đế đại nhân, ngài đừng kích động. Kẻ nào dám hành thích trước mặt kiếm đế? Kẻ đã lấy mạng Vương Châu lúc trước chính là cô đúng không? Cũng coi như cô biết điều. Hắc y nhân, biết không thể làm tổn thương tôi, 2 lần đều muốn lấy mạng người diệt khẩu. Nhưng cô cũng đừng coi tôi là kẻ ngốc. Kiếm đế đại nhân quả nhiên lợi hại. Nhưng có một điều, anh đã tính sai rồi. Cái gì? Lớn mật. Thiên uy của kiếm đế đại nhân thật sự đáng sợ quá. Tôi đi trước đây, chúng ta hữu duyên gặp lại. Đuổi theo cho tôi, nhanh lên. Không cần. Ta nghĩ ta đã biết bọn chúng là ai rồi. Kiếm đế đại nhân, đây không phải là nơi này, không nên ở lâu. Mau chóng đưa Niệm Ảnh rời đi, kẻo còn có những người khác ở đây. Vâng, thuộc hạ lập tức đi ngay. Đã đến lúc để các ngươi biến mất khỏi thế giới này. Cô mà cũng bị thương sao? Kiếm đế tay cầm Trảm Long kiếm, một kích giận dữ. Thật sự đáng sợ đến thế sao? Châu Thiên Ninh, tôi đã lấy mạng thay ngài rồi. Nhưng sau chuyện này, Tần Phóng chắc chắn đã đoán được thân phận của chúng ta rồi. Cô đã xử lý ổn thỏa chuyện này chưa? Vâng đại nhân. Tôi đã dẫn họa thủy về phía đông, có thể giúp chúng ta tranh thủ một chút thời gian. Nhưng chúng ta e rằng sẽ phải tổn thất một vài thế lực. Thay tôi nói với 3 người kia, kéo chân bọn họ lại, đợi tôi mưu tính xong chuyện này. Tần Phóng chắc chắn phải mất mạng. Vâng. Tốt quá rồi. Em không phải đang nằm mơ. Anh vẫn còn sống. Đồ ngốc. Anh không phải đang ở đây sao? Không sao là tốt rồi. Đúng rồi. Chúng ta mau đi thôi. Cái gì mà Hàn gia trưởng sự, cái gì mà quyền quý, chúng ta không cần gì cả. Chỉ cần anh và Ngữ Nhi ở bên em, thế là đủ rồi. Được. Tất cả nghe theo em. Đợi anh giải quyết xong chuyện cuối cùng này, anh sẽ đưa em rời khỏi nơi này và không bao giờ quay lại nữa. Bây giờ anh đã không còn là thiếu gia nhà họ Tần, đứng đầu tứ đại gia tộc nữa rồi. Cho dù có Hỏa Phượng đại nhân và bộ trưởng Trương giúp đỡ anh có thể đấu lại những người đứng sau lưng họ không? Có thể. Vì em, vì Ngữ Nhi, anh nhất định phải tiêu diệt bọn chúng. Nếu không, cho dù chúng ta trốn đến đâu, bọn chúng cũng sẽ không buông tha chúng ta. Em yên tâm đi. Đợi anh tiêu diệt bọn chúng xong, anh sẽ quay về bên cạnh em và con. Vậy anh phải hứa với em,
nhất định phải bình an trở về. Anh hứa với em. Biệt thự Bạch Gia. Bạch Tổ, Tần tiên sinh đã đến rồi. Sao còn chưa mau ra đây quỳ xuống nghênh đón? Tần Phóng, ông nội tao đã ban ân huệ trời ban xuống cho mày, mời mày đến Bạch Gia gặp mặt một lần. Chúng mày lại dám nói năng bất kính như vậy, quả thực là không biết điều. Mau quỳ xuống xin lỗi ngay. Tần tiên sinh có thân phận cao quý thế nào, bảo Bạch Tổ nhà các người ra đây quỳ xuống nghênh đón, đó là vinh hạnh của hắn ta. Tôi thấy các người mới là không biết điều. Hắn là người nào? Hắn chẳng qua chỉ là một tên phế vật, một tên rác rưởi chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ mà thôi. Trương Thiên Hào, ông thân là một trong 5 vị bộ trưởng của Hoa Quốc, lại đi làm tay sai cho hắn. Ông còn cần mặt mũi nữa không? Cậu gây sự với một tên phế vật làm gì chứ? Chỉ khiến chúng ta trông mất đẳng cấp thôi. Tần Phóng, mày tốt nhất là cầm ngay cái miệng thối của mày lại. Bạch Gia bọn tao hiện tại ở Hoa Quốc nắm giữ quyền lực lớn trong tay. Nếu mày làm tao không vui, tao sẽ khiến người nhà mày mất mạng rất thảm. Cậu là tên phế vật, chạy ra từ đống rác nào, cũng xứng ra lệnh cho tôi sao? Hôm nay tôi đến đây chính là để tìm Bạch Tổ, để thanh toán tổng nợ. Bảo Bạch Tổ bước ra gặp tôi. Ông nội tao địa vị cao quyền lực lớn, há là thứ rác rưởi như mày muốn gặp là gặp được sao? Thanh toán tổng nợ. Bạch Gia tao có 3 đại thần vệ trấn giữ, tùy tiện lôi ra một người, chỉ cần động tay là có thể bóp mất mạng mày. 3 đại thần vệ chính là 3 kẻ tự xưng là 3 đại thần vệ ở kinh đô dưới trướng kiếm đế đó sao? Đúng vậy. Thực lực của 3 người họ tuy không bằng kiếm đế, nhưng cũng là chiến tướng một người có thể địch lại ngàn quân vạn mã. Bây giờ biết sợ rồi sao? Muộn rồi. Tôi thấy cậu vẫn chưa hiểu rõ tình hình. Cái gọi là 3 đại thần vệ của cậu đã bị tôi tự tay lấy mạng rồi. Thứ không biết trời cao đất dày. 3 đại thần vệ, đó là chiến lược hàng đầu ở Hoa Quốc. Chỉ dựa vào mày cũng có thể lấy mạng được bọn họ sao? Mày e rằng ngay cả tư cách làm tay sai cho bọn họ cũng không có. Thần uy của Tần tiên sinh vô song, lấy mạng vài tên thần vệ còn con có gì khó khăn chứ? Trương Thiên Hào, chủ tử mà ông đi theo này chỉ là một tên rác rưởi chỉ biết nói khoác. Ông nói đỡ cho hắn, chẳng lẽ chức bộ trưởng của ông cũng là do nịnh bợ mà có sao? Nếu cậu không tin, cậu cứ việc thử gọi bọn họ đến đây. Tôi sẽ đợi ở đây. Tôi muốn xem thử 3 vị thần vệ này có thể lấy ra lấy gân tôi như thế nào. Được thôi, nếu mày đã chán sống, vậy tao sẽ thỏa mãn mày. Chỉ là đáng tiếc làm bẩn tay của 3 đại thần vệ. Mau đi mời 3 đại thần vệ. Bạch thiếu, 3 đại thần vệ chỉ nghe lệnh từ bộ trưởng Bạch và lệnh của Ngọc Bội trong tay bộ trưởng Bạch để chúng tôi đi tìm mời 3 vị đại nhân đó đến. E rằng tao là cháu ruột của ông nội tao, tao là huyết mạch đích hệ của Bạch Gia, tao là chủ nhân của họ. Tại sao họ lại không nghe lời tao? Bảo mày đi thì đi, nói nhiều lời vô ích như vậy làm gì? Vâng, tôi đi ngay đây. Sao nào? Thần vệ mà cậu nói đâu rồi? Không lẽ bị kẹt xe trên đường rồi sao? Đừng vội chứ, thần vệ sắp đến ngay đây. Nhìn kìa, đại nhân thần vệ đến rồi. Bây giờ mày ngay cả cơ hội quỳ xuống cầu xin cũng không có. Bạch thiếu, không xong rồi. 3 đại thần vệ tất cả đều mất liên lạc rồi. Mày nói gì? Đồ vô dụng. Xem ra 3 đại thần vệ mà cậu nói không đến được rồi. Hay là tôi tiễn cậu xuống dưới bầu bạn với bọn họ đi. Tần Phóng, mày đừng mừng quá sớm. Thần vệ là chiến lược độc quyền của ông nội tao. Chỉ có ông nội tao và ngọc bội tùy thân của ông ấy mới có thể điều động. Chờ tao phái người lấy ngọc bội tùy thân của ông nội tao đến, điều thần vệ tới, thì ngày mất mạng của mày sẽ đến. Không cần phiền phức như vậy. Tôi cho cậu này. Đây là ngọc bội mà ông nội tao ban cho 3 đại thần vệ. Sao mày lại có được? Đương nhiên là từ trên thi thể của họ lấy xuống. Không thể nào, 3 đại thần vệ công lực cái thế.
trừ phi cường giả như kiếm đế đích thân ra tay, nếu không ai cũng không thể làm tổn thương họ. Tên phế vật như mày làm sao có thể lấy mạng được bọn họ? Trên ngọc bội này có kết nối khí tức sinh mệnh của họ. Là thật hay giả? Cậu nhìn xem chẳng phải sẽ biết sao? Không thể nào. Khí tức sinh mệnh trên ngọc bội thật sự đã biến mất rồi. Ba đại thần vệ thật sự đã mất mạng rồi. Điều này không thể nào. Xong rồi. Những phiền phức còn lại đều đã giải quyết xong. Đến lượt cậu rồi. Tần Phóng, đây là địa bàn của Bạch gia bọn tao. Tao không tin mày thật sự dám lấy mạng tao. Bạch tổ diệt Tần gia tôi, lại còn muốn động đến vợ con tôi. Hôm nay tôi phải ngay trước mặt Bạch tổ lấy mạng đích hệ của Bạch gia là cậu, để tế anh linh Tần gia tôi. Khẩu khí của cậu lớn thật đấy. Bạch tổ, ông cuối cùng cũng chịu xuất hiện rồi sao? Ông nội, Tần Phóng hắn ta không coi ai ra gì. Hắn ta coi danh dự của Bạch gia chúng ta như không có gì. Hắn ta còn lấy mạng ba đại thần vệ của chúng ta. Cái gì? Tần Phóng hắn ta tội đáng mất mạng vạn lần. Ông tuyệt đối không được tha cho hắn. Tần Phóng, ta vốn dĩ niệm tình, trước đây có giao tình nhiều năm với Tần lão gia tử, mà tha thứ cho hành vi vô lễ của cậu. Nhưng không ngờ rằng cậu lại dám hành động càn rỡ đến mức này, lấy mạng ba đại chiến lược cấp cao của Hoa Quốc ta. Hôm nay không một ai có thể bảo vệ được cậu. Giao tình. Bạch tổ, ông lợi dụng tứ đại gia tộc bao vây ám sát Tần gia tôi, mưu toan sát hại vợ con tôi. Ông còn mặt mũi nhắc đến giao tình hai nhà với tôi sao? Không vội, lát nữa tôi sẽ tiễn ông xuống dưới bầu bạn với người Tần gia tôi, quỳ xuống tạ tội với họ. Tần Phóng, ông nội tao là người đứng đầu trong 5 vị bộ trưởng của Hoa Quốc. Mày có tư cách gì mà dám nói chuyện với ông ấy như vậy? Mau quỳ xuống nhận lỗi với ông nội tao đi. Vậy sao? Vậy cậu nghĩ người như thế nào mới có thể đứng nói chuyện với ông ta? Đương nhiên đó phải là kiếm đế, quốc chủ, người mà một mình có thể địch lại vạn quân, mới xứng đáng ngồi ngang hàng với ông nội tao. Vậy cậu làm sao biết được tôi không phải là người đó? Chỉ bằng mày, một thiếu gia nhỏ bé của một gia tộc xa sút, cũng xứng đáng được so sánh với những người tao vừa nhắc đến sao? Nhắc đến tên mày quả thực là một sự sỉ nhục đối với danh xưng của những nhân vật lớn đó. Vậy thì e rằng phải khiến cậu thất vọng rồi. Xin kiếm đế đại nhân hạ lệnh. Bạch tổ, ta nhân danh kiếm đế ra lệnh cho người nhà họ Bạch các ngươi quỳ xuống. Kiếm đế lệnh. Kiếm đế? Ngươi là kiếm đế? Điều này không thể nào, ngươi nhất định là giả mạo. Kiếm đế đại nhân vốn dĩ khiêm tốn, nếu không phải vì muốn ổn định trật tự Hoa Quốc thì đã sớm phái người săn bằng nhà họ Bạch các ngươi rồi. Thế nào? Bây giờ đã đến lượt các ngươi quỳ xuống nói chuyện với ta rồi chứ? Bạch tổ, kiếm đế đại nhân đã hạ lệnh rồi, ông còn chưa quỳ xuống sao? Kiếm đế tính là cái thá gì? Trong mắt ta chẳng qua chỉ là một đống rác rưởi. Bạch tổ, kiếm đế đại nhân là người tối cao nhất của Hoa Quốc, ông dám không tôn kính? Ông chán sống rồi sao? Giờ đây lão phu đã hoàn thành mưu đồ. Tần Phóng, hôm nay ta nhất định sẽ lấy mạng cậu để chứng minh công lao hiển hách của ta. Không diễn nữa sao? Cũng tốt, cũng cho ta một lý do chính đáng để lấy mạng ông. Quá vội vàng rồi người trẻ tuổi. Vở kịch hay chỉ vừa mới bắt đầu thôi. Cậu không phải vẫn luôn muốn báo thù cho người Tần ra sao? Lão phu sẽ ở ngay bên trong đây rót rượu chờ đợi. Nếu cậu có gan thì cứ vào đi. Kiếm đế đại nhân, bên trong này chắc chắn là đầy rẫy nguy hiểm, ngài tuyệt đối đừng nên hành động bốc đồng. Hay là chúng ta quay về điều động thiên tài thiết kỵ rồi tính tiếp. Kẻ thù ngay trước mắt, ta không thể chờ đợi được nữa. Ta sẽ vào trước một mình. Ông ở ngoài chờ lạnh, nhưng mà không có nhưng nhị gì hết. Tần Phóng, tao đã sớm nóng lòng muốn nhìn thấy bộ dạng lúc mày bị lấy mạng rồi. Phải rồi, còn có Hàn Niệm Ảnh nữa. Tao đã sớm muốn chơi mất mạng cô ta rồi.
Tao sẽ cho cô ta xuống dưới bầu bạn với mày. Thằng khốn. Đây là bài học dành cho cậu. Đợi ta lấy mạng Bạch Tổ. Người tiếp theo chính là cậu. Ta không thể không khâm phục dũng khí của cậu. Cậu thật sự dám một mình bước vào. Bạch Tổ, ta cũng không ngờ ông lại dám một mình đối diện với ta. Sao thế? Chịu thua rồi sao? Chịu thua? Cậu sẽ không ngây thơ nghĩ rằng cậu thực sự có thể lấy mạng được ta chứ? Vậy thì ông cứ thử xem. Ta chỉ hỏi một chuyện. Ông vì sao lại đối xử với Tần gia ta như vậy? Không có vì sao cả. Tất cả những kẻ cản đường ta đều phải mất mạng. Tần Phóng, cậu xem bộ chén sứ xương này của ta thế nào? Đây là dùng xương sọ của người Tần gia mà nung thành đấy. Rót rượu ngon vào đây, đặc biệt thơm ngon. Cậu cũng nếm thử một chén đi. Khốn kiếp, ông nội ta đối đãi với ông như ruột thịt. Ông vì chuyện như thế này lại dám diệt cả Tần gia ta, còn sỉ nhục hài cốt ông nội ta. Hôm nay ta sẽ lấy mạng ông. Kiếm đế đại nhân của chúng ta nổi giận rồi sao? Ta chẳng qua chỉ lấy mạng cả Tần gia cậu thôi mà. Ta còn có thể giúp cậu một việc nữa. Đó là đưa tất cả những người quan trọng bên cạnh cậu xuống dưới bầu bạn với họ. Ví dụ như vợ cậu, Hàn Niệm Ảnh. Khốn kiếp, hôm nay ta sẽ tiến ông xuống địa ngục. Cậu thật sự nghĩ rằng ta chỉ có một mình đối diện với cậu mà không có hậu chiêu sao? Ra đây đi, gặp gỡ vị kiếm đế đại nhân trẻ tuổi của chúng ta. Quốc chủ, ngài, sao ngài lại ở đây? Tần Phóng, người thân là kiếm đế, lại gây ra nội loạn ở Hoa Quốc. Ngươi có biết tội không? Quốc chủ, là Bạch Tổ diệt Tần gia ta trước. Ta đây là, đừng nói nhảm, bước ra khỏi Bạch gia. Nếu không hôm nay ta sẽ tước đoạt vị trí kiếm đế của ngươi. Nói hay lắm. Đây mới là lời mà quốc chủ anh minh thần võ của Hoa Quốc chúng ta nên nói. Bạch Tổ, rốt cuộc ông đã làm gì quốc chủ? Lại dám khống chế tâm trí của ngài ấy? Ông muốn tạo phản sao? Tạo phản? Đợi ta trừ khử cái tên họa hoạn lớn nhất là cậu. Ta mới là quốc chủ chân chính của Hoa Quốc. Đến lúc đó, tất cả mọi thứ đều sẽ thuộc về ta. Còn các ngươi mới chính là những tên giặc tạo phản. Dã tâm của Bạch Tổ đã lộ rõ. Quốc chủ, ngài thật sự muốn làm ngơ sao? Ta biết, nhưng ta cũng không còn cách nào khác. Được, nếu đã như vậy, ta sẽ thay Hoa Quốc trừ khử tên giặc khốn kiếp nhà ông. Kiếm đế đại nhân của chúng ta thật là uy phong lẫm liệt quá. Ngươi lại dám ngay cả quốc chủ cũng không để vào mắt. Quốc chủ, đến lượt ngài ra tay rồi. Lấy mạng hắn đi. Nhưng cái gì? Ngài đừng quên, cháu trai của ngài vẫn còn trong tay ta. Quốc chủ, ngài lại. Tần Phóng, ta xin lỗi. Ta cũng không còn cách nào khác. Tốt, làm tốt lắm. Nhìn thấy kết quả ngày hôm nay, cũng không uổng công ta mưu tính nhiều năm như vậy. Ngươi bớt nói nhảm đi. Việc ngươi bảo ta làm, ta đã làm cho ngươi rồi. Thả cháu trai của ta ra. Quốc chủ đại nhân lo lắng rồi sao? Cháu trai của ngài đang ở chỗ ta, được chăm sóc rất tốt. Chỉ cần ngài giao vị trí quốc chủ lại cho ta, cháu trai của ngài tự nhiên sẽ bình an vô sự trở về bên ngài. Điều này khác với những gì ngươi đã nói trước đây. Ông chú ý thái độ nói chuyện của mình đi. Ông bây giờ ở trước mặt ta không phải là quốc chủ, mà là một con thú cưng bị ta đeo vòng cổ. Ta cảnh cáo ông, nếu còn dám nói chuyện với ta như vậy nữa, ta sẽ không đảm bảo được sự an toàn của cháu trai ông đâu. Hơn nữa, cháu trai của quốc chủ Hoa Quốc
chắc chắn sẽ có rất nhiều người muốn lấy mạng nó. Tên tiểu nhân nhà ngươi, nếu ngươi dám động đến một sợi lông tơ của cháu trai ta, ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Tiểu nhân, trên thế giới này chỉ có tiểu nhân mới có thể sống tốt hơn. Ông nghĩ rằng ta sẽ giống như tên ngu xuẩn này, chỉ biết hành sự bằng vũ lực sao? Tần Phóng ơi là Tần Phóng, cứ để cậu mất mạng như thế này, thật sự là quá hời cho cậu rồi. Cậu hại ta, tổn thất nhiều như vậy, ta phải treo thi thể của cậu lên trên kinh đô. Ta muốn tất cả mọi người đều thấy, kẻ nào đối đầu với Bạch Tổ ta chỉ có một con đường mất mạng. Ngay cả Kiếm Đế đại nhân như cậu cũng không ngoại lệ. Xin lỗi, e rằng phải khiến ông thất vọng rồi. Cậu chưa mất mạng. Cậu không phải đã bị quốc chủ lấy mạng rồi sao? Ông thật sự nghĩ rằng ta trở thành kiếm đế chỉ dựa vào sức mạnh võ thuật vô địch thiên hạ sao? Cậu nói gì? Cậu muốn đi thảo phạt Bạch gia? Đúng vậy quốc chủ. Bạch Tổ đã lên kế hoạch tiêu diệt cả nhà họ Tần tôi. Giờ đây tôi đã nắm được bằng chứng. Ngày mai tôi sẽ báo thù Bạch gia. Bạch Tổ này lại dám lén lút làm nhiều chuyện thương thiên hại lý như vậy, thật đáng tội mất mạng vạn lần. Nhưng mà tôi không thể giúp cậu, bởi vì quốc chủ, tôi biết ngài đang lo lắng điều gì. Tôi đã phái người đi xử lý rồi, nhưng bây giờ vẫn cần thêm chút thời gian. Vì vậy quốc chủ, tôi cần ngài phối hợp diễn một màn kịch với tôi. Diễn kịch? Các ngươi lại đang diễn kịch? Đồ khốn kiếp, ngươi dám đùa dẫn ta? Ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa, lấy mạng hắn đi. Bằng không, ngươi sẽ không bao giờ gặp lại cháu trai của ngươi nữa. Quốc chủ, không cần lo lắng, tôi đã phái thủ hạ của tôi đi xử lý rồi. Cháu trai của ngài đã an toàn, không cần phải bị hắn khống chế nữa. Được, vậy thì ngươi cứ chờ mà nói lời vĩnh biệt với cháu trai của ngươi đi. Khốn kiếp, nghe điện thoại đi. Kiếm Đế đại nhân, thuộc hạ đã đưa cháu trai quốc chủ từ phía Bắc Kim quốc cứu về Hoa quốc rồi. Không thể nào. Chuyện này, ta ngay cả người thân tín nhất của ta cũng không hề nói cho biết. Làm sao các ngươi có thể biết được nơi ẩn náu của cháu trai quốc chủ? Không thể không nói, mưu đồ của ông quả thực rất tốt. Tiêu diệt Tần gia, hại vợ con ta, một loạt hành động này đều là để chuyển hướng sự chú ý của ta và quốc chủ, để thủ hạ của ông bí mật tìm ra tung tích cháu trai quốc chủ. Nhưng có một chuyện, ông đã tính sai rồi. Không phải tất cả quân cờ đều nằm ở Hoa quốc. Bọn quân phiệt Cát Lợi, đám phế vật này lại dám phản bội ta, để ngươi lợi dụng. Không, bọn quân phiệt Kim quốc chỉ biết tiền, không biết chủ. Ta chỉ là cho bọn chúng một chút lợi ích nhỏ thôi, là bọn chúng ngoan ngoãn thả người về cho ta rồi. Chẳng qua là tìm được cháu trai quốc chủ lại tốn của ta không ít thời gian. Bằng không, ông nghĩ ta sẽ ở đây diễn kịch cho ông xem sao? Đại sự ta đã mưu tính bấy lâu nay, vậy mà lại bị hủy hoại trong tay những tên tham tiền khốn kiếp của Kim quốc này. Bạch Tổ, đến nước này rồi, ông đã không còn thủ đoạn nào khác nữa rồi nhỉ? Nếu đã như vậy, vậy thì ta tiễn ông lên đường thôi. Kiếm Đế, hãy để ta. Tên mất nhân tính này đã làm hết mọi chuyện thương thiên hại lý. Ta thân là quốc chủ Hoa quốc, phải tự tay trừ hại cho dân. Mối thù diệt Tần gia của ta sẽ tự tay báo thù. Các người thật sự nghĩ rằng ta sẽ bó tay chịu trói như vậy sao?
Tần Phóng, ngươi e rằng đã quên mất một người quan trọng nhất rồi nhỉ? 3 đại thần vệ đã hoàn toàn bị tôi tiêu diệt hết. Bạch Gia đã hoàn toàn không còn sức chiến đấu. Tại sao hắn vẫn có thể bình tĩnh như vậy? Không đúng. Người trước đó ám sát Vương Châu và Châu Thiên Ninh đâu rồi? Chẳng lẽ là Niệm Ảnh? Hỏa Phượng, mau quay về Hàn Gia, đảm bảo Niệm Ảnh an toàn. Vâng, thuộc hạ lập tức quay về. E rằng không kịp rồi. Tần Phóng, cứu em. Niệm Ảnh, muốn người phụ nữ của anh được an toàn thì hãy thả bộ trưởng Bạch ra. Nếu không thì cô... Rốt cuộc ông đã làm gì Niệm Ảnh rồi? Nếu muốn trách thì hãy trách cậu quá trẻ tuổi, quá tự đại. Cậu đã điều tất cả tinh nhuệ ra khỏi Hàn Gia. Điều này mới khiến ta có cơ hội thừa cơ. Tần Phóng, bây giờ cậu chính là kẻ đang bị đeo vòng cổ. Lão già khốn kiếp. Đánh đi. Cậu cứ tùy ý đánh. Tất cả những gì cậu làm với ta hôm nay, ta đều sẽ trả lại gấp 100.000 lần trên người phụ nữ của cậu. Cho hắn đi. Kiếm Đế, tuyệt đối không được. Tên mất nhân tính này, nếu để hắn rời đi, nhất định sẽ trở thành tai họa của Hoa Quốc. Đúng vậy, Kiếm Đế đại nhân, ngài phải đặt đại cục lên hàng đầu. Ta đã nói rồi, cho hắn đi. Sau này, nếu có bất kỳ vấn đề gì xảy ra, ta sẽ một mình gánh chịu. Tần Phóng, cậu đừng tưởng hôm nay cậu tha cho ta. Ta sẽ tha cho cậu. Ta muốn dùng máu của cậu để rửa sạch nỗi nhục của ta. Nếu ông dám động đến một ngón tay của Hàn Niệm Ảnh, cho dù ông có trốn đến chân trời góc bể, ta cũng tuyệt đối sẽ không tha cho ông. Ông nội, chuyện này là sao? Sao ông lại bị thương nặng như vậy? Đừng nói nữa. Đi đến phía Bắc Kim Quốc. Ta còn có một đội vũ trang ở đó. Chúng ta chỉ cần đến được đó mới có thể giữ được mạng sống. Đi thôi. Kiếm Đế đại nhân có lệnh, phàm là người của Bạch Gia đều phải mất mạng. Ông cho bọn họ đi. Quốc chủ, Kiếm Đế đại nhân, đây là vì sao? Niệm Ảnh đang ở trong tay bọn họ. Phu nhân, Kiếm Đế đại nhân, thuộc hạ bảo vệ không chu toàn, để phu nhân gặp phải tai ương này. Hỏa Phượng nguyện lấy tính mạng để tạ tội. Muốn mất mạng đến vậy sao? Vậy thì lấy mạng Bạch Tổ rồi cô hãy mất mạng. Kiếm Đế, cậu yên tâm, để cứu cháu trai tôi, cậu đã phải trả giá rất nhiều. Giờ đây, cho dù phải huy động toàn bộ tài nguyên của Hoa Quốc, tôi cũng phải tìm ra vợ con của cậu. Tần Phóng, nếu cậu muốn cứu người phụ nữ của mình, hãy đến phía Bắc Kim Quốc. Truyền lệnh của ta, điều động toàn bộ thiên tài thiết kỵ san bằng phía Bắc Kim Quốc. Tuyệt đối không được. Lần trước ngài định điều động thiên tài thiết kỵ đã gây ra sự bất mãn của nhiều cấp cao Hoa Quốc. Lần này ngài lại dẫn đại quân tấn công vào Kim Quốc. Thuộc hạ e rằng sẽ khiến họ liên kết lại để luận tội ngài. Đúng vậy, Kiếm Đế đại nhân, ngài cần phải suy nghĩ kỹ trước khi hành động. Ta không thể quan tâm nhiều đến thế nữa. Cho dù ta có mất vị trí kiếm đế này, cho dù ta phải mất mạng, ta cũng phải bảo vệ Niệm Ảnh an toàn. Kiếm Đế, cứ làm đi, bất cứ chuyện gì ta sẽ gánh vác. Mọi người nghe lệnh, lập tức khởi hành, chinh phạt Kim Quốc, cứu vợ ta về. Vâng, thuộc hạ tuân lệnh. Niệm Ảnh, đợi anh sẽ cứu em về ngay đây. Quân doanh phía Bắc Kim Quốc. Tần Phóng đáng mất mạng, hủy hoại đại kế nhiều năm của ta, hại ta phải trốn ở nơi này. Sẽ có một ngày ta sẽ lấy mạng hắn.
Ông ơi, khi nào chúng ta mới có thể về Hoa Quốc đây? Cái nơi không một bóng người này, cháu không thể chịu đựng thêm một phút nào nữa. Con nóng lòng rồi sao? Trong tay chúng ta chỉ cần có người này tồn tại, việc trở lại Hoa Quốc, tái tạo đỉnh cao chỉ là vấn đề thời gian thôi. Anh định làm gì? Anh thả tôi ra. Làm gì hả? Tần Phóng hắn đã khiến chúng tôi thê thảm như vậy, tôi cũng phải khiến hắn nếm trải nỗi đau tột cùng nhất. Qua đây. Không ổn rồi. Tần Phóng dẫn theo thiên tài thiết kỵ tấn công vào rồi. Bạch Tổ, ta đến lấy mạng ông đây. Tần Phóng, cậu thật sự dám đến phía Bắc Kim Quốc sao? Cậu đúng là tự chui đầu vào lưới. Cũng tốt, điều này giúp ta đỡ tốn công sức. Tần Phóng, sao anh lại đến? Anh mau đi đi, anh sẽ mất mạng ở đây đấy. Câm miệng. Ở đây khi nào đến lượt cô nói chuyện? Dậy đi. Tần Phóng, mày đến thật đúng lúc. Nếu không, làm sao mày có thể nhìn tao đã làm ô uế vợ mày như thế nào chứ? Thế nào? Trong lòng không dễ chịu đúng không? Nếu cậu dám động vào Niệm Ảnh dù chỉ một ngón tay, tôi nhất định sẽ không tha cho cậu. Không tha cho tao hả? Mày có nhầm lẫn gì không? Đây không phải là Hoa Quốc. Cái thân phận kiếm đế gì đó của mày ở đây chẳng có tác dụng gì cả. Kiếm đế? Tần Phóng, anh lại là kiếm đế sao? Niệm Ảnh, anh xin lỗi. Lẽ ra anh muốn đợi giải quyết xong những rắc rối này rồi anh mới nói cho em biết. Nhưng anh... Tần Phóng, cậu chạy đến đây chỉ để cùng người phụ nữ của cậu ở đây trò chuyện phiếm sao? Trường Viễn, cho hắn ta biết tay đi. Dừng tay. Rốt cuộc các người muốn tôi làm gì mới chịu tha cho Niệm Ảnh? Được thôi, vậy bây giờ mày quỳ xuống đi. Có lời gì thì quỳ xuống rồi nói. Ý kiến hay đấy. Để cho vị đại nhân kiếm đế kiêu ngạo phải quỳ xuống, chà đạp lên lòng tự trọng của hắn. Đừng. Tần Phóng, anh đừng nghe lời bọn chúng. Cho dù anh có chịu nhún nhường thì bọn chúng cũng sẽ không tha cho em đâu. Câm miệng. Cô mà dám nói thêm một lời nào nữa, tôi sẽ lấy lưỡi cô ra đấy. Tần Phóng, nếu mày còn không quỳ xuống, tao không dám đảm bảo sự an toàn của vợ mày đâu. Được, tôi quỳ. Tần Phóng, kẻ thống lĩnh thiên tài thiết kỵ, vị đại nhân kiếm đế kiêu ngạo, không ai bì kịp. Hôm nay thì có thể làm được gì? Cậu chẳng phải vẫn là quỳ dạp dưới chân Bạch gia ta sao? Cái gì mà chí cao vô thượng? Mày chẳng qua chỉ là một tên ngu xuẩn không có đầu óc mà thôi. Mày dám đến phía Bắc Kim Quốc là quyết định sai lầm nhất mà đời mày từng làm. Hôm nay, người phụ nữ này và cả mày đừng hòng rời đi. Không, hôm nay chính là ngày tàn của Bạch gia các người. Còn dám mạnh miệng sao? Lại đây cho tao, quỳ dưới chân tao, liếm sạch chân tao đi. Mơ đi. Nếu đã như vậy, vậy thì hãy nói lời tạm biệt với người phụ nữ của mày đi. Tần Phóng, chúng ta hẹn kiếp sau gặp lại. Sao còn chưa ra tay? Trường Viễn, Tần Phóng, mày dám lấy mạng cháu trai tao, hôm nay tao sẽ bắt tất cả bọn mày phải đền mạng. E rằng bây giờ bên ngoài không một ai có thể nghe thấy giọng nói của ông đâu. Đại nhân kiếm đế, người bên ngoài đã bị chúng ta tiêu diệt hết rồi. Mày nói gì? Mày dám điều động toàn bộ thiên tài thiết kỵ của Hoa Quốc đến đây sao? Mày không sợ vị trí kiếm đế của mày không giữ được sao? Tôi thay Hoa Quốc trừ khử tai họa, cứu vợ con tôi, có gì đáng sợ? Bạch Tổ, đừng giãy giụa nữa. Bây giờ bên ngoài toàn là người của chúng tôi, ông đã không còn đường thoát rồi. Bọn mày nghĩ tao sẽ bó tay chịu trói sao? Mày đừng quên, tao vẫn còn một con tin đấy, Hỏa Phượng.
Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lấy mạng Tần Phóng cho tao. Kiếm đế đại nhân cẩn thận. Sao có thể chứ? Ám sát thuật của tôi đã đứng đầu thiên hạ rồi. Sao anh có thể phát hiện ra? Cùng một chiêu thức, tôi sao có thể trúng chiêu 2 lần? Cô còn chiêu thức nào thì cứ dùng hết ra đi. Bạch đại nhân, thuộc hạ vô dụng, đã không thể lấy mạng được kiếm đế. Đồ ngu xuẩn. Như vậy mà cô vẫn không thể lấy mạng được Tần Phóng. Tôi nuôi cô để làm gì? Cô ta vì ông xông pha sinh tử, ông lại đối xử với cô ta như vậy. Tôi thực sự cảm thấy không đáng thay cho cô ta. Cô ta là một tay sai mà tao nuôi dưỡng. Vẫn chưa đến lượt mày quản đâu. Cô gái, kẻ này bạc tình bạc nghĩa như vậy, cô còn liều mạng vì hắn ta như thế, chi bằng gia nhập thiên tài thiết kỵ của tôi. Bạch đại nhân có ơn với tôi, nặng tựa Thái Sơn, giống như ơn tái tạo. Tôi tuyệt đối không thể nào phản bội ngài ấy. Không biết tốt xấu. Kiếm đế đại nhân hảo tâm thu nhận cô lại xem như lòng lừa dạ chó. Thật đáng tiếc. Một người như vậy lại ngu xuẩn đến mức này. Vậy thì cứ để tôi tiễn các người cùng lên đường đi. Bạch đại nhân, tôi sẽ chặn bọn họ lại. Ngài mau đi đi. Hôm nay không ai có thể ngăn cản tôi lấy mạng Bạch tổ. Có thể mất mạng vì tôi, đó là vinh hạnh của cô. Ông nghĩ rằng ông làm như vậy là có thể chạy thoát sao? Trương Thiên Hào, ông, tôi phụng mệnh kiếm đế đại nhân, đã đợi ông từ lâu rồi. Hôm nay chính là ngày mất mạng của ông. Bây giờ bên ngoài toàn là thiên tài thiết kỵ, lại còn có tôi và Hỏa Phượng ở đây. Ông đã không còn đường thoát thân rồi. Điều này không thể nào. Không thể nào. Ta mới là vương giả chân chính. Ta không thể thất bại. Quốc chủ và kiếm đế đại nhân đều đã hạ lệnh tru sát ông, muốn lấy mạng ông. Ông lại còn đang nằm mơ giữa ban ngày. Ông quả thực là hết thuốc chữa rồi. Kiếm đế đại nhân, thuộc hạ xin thỉnh mệnh, xin lấy đầu kẻ này để chứng minh thiên uy vô thượng của ngài. Không cần, tôi tự mình lấy. Tần Phóng, không. Kiếm đế đại nhân, tôi không nên đối đầu với cậu. Cậu xem xét tình nghĩa giữa tôi và ông nội cậu, đã quen biết nhau nhiều năm. Xin đừng lấy mạng tôi. Tình nghĩa, lúc trước ông diệt Tần gia của tôi, sao không nghĩ đến tình nghĩa? Lúc ông bắt cóc vợ tôi, sao không nghĩ đến tình nghĩa? Bây giờ mới nói đến tình nghĩa. Muộn rồi. Cậu thật sự muốn tận diệt sao? Không phải tôi tận diệt, mà là do ông tự gây ra nghiệt chướng. Không thể sống. Cho dù hôm nay phải mất mạng ở đây, tôi cũng phải kéo theo một kẻ chôn cùng. Không biết hối cải. The film was translated and narrated by Media. Chúc mừng kiếm đế đại nhân, đại thù đã được báo. Đi thôi, chúng ta về nhà. Kiếm đế đại nhân đã ban ân huệ, đã thả các người về Hoa Quốc rồi. Các người còn ở đây làm gì nữa? Chúng tôi về đó làm gì? Ở đây có thể kiếm được tiền lớn. Về Hoa Quốc, chúng tôi là những kẻ rác rưởi, chẳng đáng một xu. Đúng vậy giám đốc, chúng tôi nguyện ý đi theo anh. Ở đây kiếm được tiền lớn. Được, rất tốt. Tôi thích những người như các cậu. Hôm nay ngủ dưới sàn, ngày mai làm ông chủ. Hôm nay ngủ dưới sàn, ngày mai làm ông chủ. Biệt thự Tần gia. Ngữ nhi, ở đây đẹp không con? Tối nay con muốn ăn gì nào? Thịt kho tàu. Lại ăn thịt kho tàu sao? Con không sợ béo sao? Không sợ. Kiếm đế đại nhân, gần đây anh có mệt mỏi không? Ăn một quả đi. Niệm Ảnh, em lại trêu chọc anh rồi. Anh đã chán ghét kiểu cuộc sống lừa lọc đấu đá lẫn nhau này rồi. Ngày hôm qua anh đã gửi đơn từ chức lên quốc chủ rồi. Cái gì? Tần Phóng, anh thật sự cam lòng sao? Vị trí kiếm đế anh chưa bao giờ bận tâm. Chỉ cần em và Ngữ nhi có thể mãi ở bên cạnh anh đã thấy mãn nguyện rồi. Tần Phóng, anh thật tốt, tuyệt vời quá. Cuối cùng bố cũng có thể đưa con đi công viên giải trí chơi rồi. Được, ngày mai bố sẽ đưa con đi. Kiếm đế đại nhân, có tin khẩn cấp. Cậu không phải là binh sĩ trấn thủ biên cương sao? Chuyện gì vậy? Sao lại bị thương nặng thế này? Kiếm đế đại nhân, không ổn rồi.
Quân đội Ưng Liên bang lại xâm lược biên cương lần nữa. Cái gì? Tôi không phải đã lấy mạng một thiên sứ thần của bọn chúng rồi sao? Sao chúng còn dám đến xâm phạm? Thật sự cho rằng Hoa Quốc ta không có người sao? Bọn chúng chính là biết Kiếm Đế đại nhân đã từ chức hôm qua nên mới dám làm cả như vậy. Tôi thay mặt hàng tỷ người dân Hoa Quốc xin lệnh, xin Kiếm Đế hãy tập hợp trở lại quân đội. Nhưng mà tôi đã hứa với Nhiếp Ảnh rồi. Anh đi đi. Tần Phóng, đây là trách nhiệm của anh. Em đợi anh. Đúng vậy bố. Bố chính là đại anh hùng cái thế của Hoa Quốc chúng ta đó. Tuyệt đối không thể để người khác coi thường Hoa Quốc chúng ta. Được, vậy thì hãy để bọn chúng xem uy thế diệt thế của thiên tài thiết kỵ chúng ta. Hỏa Phượng, truyền lệnh của ta, lập tức đi đến biên cương, tiêu diệt kẻ địch xâm phạm Hoa Quốc ta. Trong đời này lại được thấy uy phong của tướng quân, thật là vinh hạnh. Cậu lập tức đi đến biên cương, nói với bọn giặc của Ưng Liên bang, Tần Phóng ta đã trở lại. Rõ. Nhiếp Ảnh, Ngữ Nhi, hãy đợi anh trở về.